Cao Khởi Thắng, nói ra tung tích của em gái tôi. Nếu không, nhất định sẽ cho ngươi lên đường, không có chỗ chôn. Ngươi vậy mà còn dám đến đây. Tại sao tôi không thể đến? Bữa tiệc hôm nay vốn là Kháo Sơn Vương, tiệc mời những nhân vật lớn, cái loại người thường như ngươi. Cho dù là chồng tôi có đưa thiệp mời cho ngươi, ngươi cũng không có tư cách bước vào cửa này. Thiên hạ rộng lớn này, không có nơi nào Diệp Vô Song ta không thể đến. Nể mặt Cao Hàn Văn, tôi không muốn ra tay. Con đường sống duy nhất của các ngươi là giao ra tung tích của em gái tôi, lấy cha con ra dọa con kìa. Bây giờ tôi là người của Hắc Sơn xã, cho dù ba tôi đích thân đến, ông ấy cũng không làm gì được tôi. Thông địch phản quốc, tội chồng thêm tội. Thôi đi, đồ nhà quê tầm thường như ngươi, hạ tiện vô sỉ, cám dỗ chồng tôi, còn mượn oai hùng để xét xử con trai tôi. Ta thấy ngươi là đầu óc hỏng rồi phải không? Ai dám cùng Lưu Phụng Mai đứng cùng một chỗ, tự gánh lấy hậu quả. Ngươi cái đồ tiện nhân, vốn dĩ chỉ là một con nhỏ nhà quê, không có sự che chở của cha ta, ngươi chỉ có thể làm bạn với thùng rác. Còn về đứa em gái của ngươi, cũng là một kẻ hạ tiện. Ta vốn định cho nó ở Cao gia làm nô làm tỳ cho ta, nhưng nó quá vô dụng, ngay cả làm nô làm tỳ cho Cao gia cũng không xứng. Cao Khởi Thắng, dám sỉ nhục muội muội ta thêm một câu nữa, tử, con tiện nhân, cuồng ngạo như vậy, còn dám đánh con ta, dâm phụ nhà ngươi, phá hoại gia đình người khác, còn dám ra tay với nạn nhân. Nếu không xét xử kẻ này, thiên lý ở đâu, chính nghĩa ở đâu? Hôm nay chính là tiệc của các nhân vật lớn, không thể để người đàn bà này làm ồ ế nơi này. Ủng hộ phu nhân tổng đốc, chính nghĩa tất thắng, công lý tất thắng, để cho Giang Thành đệ nhất đát kỷ này bị trừng phạt nghiêm khắc. Xét xử cô ta đi, xét xử cô ta, xét xử cô ta. Thấy chưa? Đây chính là năng lực của phu nhân tổng đốc. Ngươi không chỉ câu dẫn chồng ta, còn đem cái thứ tạp chủng Diệp Hiểu Tuyết kia đưa vào Cao gia chúng ta, khiến Cao gia chúng ta gà bay chó sủa. Hôm nay ta không chỉ muốn ngươi lên đường, mà còn muốn đóng ngươi vào cột nhục hình, chịu hết thảy nhục mạ, bỏ mạng trong thân bại danh liệt. Tôi đại diện cho giới thượng lưu thương giới Giang Thành, ủng hộ phu nhân tổng đốc. Người đàn bà như vậy, lăng loàn vô sỉ, nên bị dìm lồng heo, lấy đó làm gương. Ta đại diện Giang Thành, tất cả các hào môn thế gia ủng hộ tổng đốc phu nhân. Ngâm lồng heo cũng không đủ để trừng phạt ả, tốt nhất là đánh gãy tay chân của ả để ả khỏi chạy trốn. Tôi đại diện giới danh tiếng Giang Thành, ủng hộ tổng đốc phu nhân. Loại người như ả, đồ không biết liêm sỉ, lấy mạng ả còn chưa đủ, hãy cùng nhau nguyền rủa ả không được siêu sinh, kiếp sau đầu thai làm chó. Ủng hộ tổng đốc phu nhân, ủng hộ tổng đốc phu nhân, ủng hộ tổng đốc phu nhân. Ta muốn xét xử ngươi, thậm chí không cần mở miệng, chỉ cần động ngón tay út của ta cũng đủ để nghiền nát ngươi thành cho bụi. Ta chỉ nghe thấy một lũ ếch ngồi đáy giếng đang kêu ồm ộp. Đằng sau mẹ ta là trời Giang Thành, trời sắp sập rồi, ngươi còn giả vờ cái gì? Đằng sau ta là trời Đại Hạ, còn nhà họ Cao các ngươi quả thật là chọc thủng trời. Cái gọi là danh gia vọng tộc Giang Thành chẳng qua chỉ là một bãi bùn nhão, hôi thối không chịu nổi. Chỉ bằng bọn chúng mà cũng dám động đến ta. Sắp lên đường đến nơi rồi mà còn dám mạnh miệng. Người đâu? Tổng đốc phu nhân, Cao thiếu, hai vị có gì căn dặn? Với thân phận tổng đốc phu nhân, ta tuyên bố xét xử ả. Tiện nhân không biết liêm sỉ này, ta muốn các ngươi đánh gãy tứ chi của ả, cắt lưỡi ả, rồi nhốt vào lồng heo, ném xuống sông cho cá tôm ăn. Vâng. Trong địa phận Đại Hạ, chỉ có Hình Thiên Ti mới có quyền xét xử. Lưu Phụng Mai ngươi không có bản lĩnh đó. Tổng đốc phu nhân đứng trên đỉnh cao Giang Thành, lời của bà ấy còn có trọng lượng hơn cả Hình Thiên Ti Giang Thành. Con đàn bà này điên rồi, bắt đầu nói nhảm rồi. Thôi, chắc là sợ quá nên bị điên rồi. Thôi, nhét cô ta vào lồng heo đi, lúc ném thì ném xa một chút, đừng để cô ta làm ô nhiễm nước Giang Thành. Động thủ, dừng tay. Ba, vừa rồi người đàn bà này lấy danh ba làm càn làm quấy ở đây, nói muốn bãi chức của ba, còn nói muốn lấy đầu của ba nữa. Đáng lẽ là chuyện nhà không nên nói ra ngoài, nhưng người đàn bà này cứ nhất quyết mượn oai hùng của ông. Vậy thì đừng trách tôi ra tay tàn độc. Tôi đã tuyên bố trước mặt mọi người là sẽ cho người đàn bà này ngâm lồng heo rồi. Đồ ngu xuẩn, nghịch tử. Chuyện này, ông ta điên rồi. Diệp tiểu thư, Lưu Phụng Mai và Cao Khởi Thắng tự tìm đường tử, nhưng có thể nể mặt tôi bao nhiêu năm nay, tận tâm tận lực tha cho bọn họ một mạng không? Ta đã cho bọn họ cơ hội rồi, bản thân chúng không biết trân trọng. Ngươi
tự lo liệu đi. Cha, đàn bà này đúng là hồ ly tinh mà. Ngươi quỳ xuống với cô ta làm gì? Nghiệt xúc. Con trai, ngươi biết cái gì chứ? Hôm nay ngươi gây chuyện động trời rồi. Ta cho ngươi 5 giây nói ra chỗ của Diệp Hiểu Tuyết, rồi tự chặt 2 chân để tỏ lòng sám hối. Nếu không, Cao gia ta hôm nay sẽ gặp đại họa diệt môn. Ta nói cho ngươi biết, ngươi điên rồi sao? Vì con tiện nhân này lại dám ra tay với chính con trai ruột của mình. Cha, sao cha còn diễn với đàn bà này nữa? Mà diễn cũng giống thật đấy. Nếu không biết lai lịch của đàn bà này, ta còn tưởng ta là nhân vật tầm cỡ nào đó. Ngươi im miệng cho ta, ngươi mau im miệng cho ta. Hôm nay ta phải diệt trừ tên nghịch tử này. Hắc Long vệ, súc sinh nhà ngươi thật sự đã gia nhập Hắc Sơn xã rồi sao? Lui xuống. Tôi đã gia nhập Hắc Sơn xã thì đã sao? Tuy Hắc Sơn xã là thế lực đông doanh, nhưng ở đại hạ này làm ăn đều hợp tình hợp lý. Có gì mà không thể gia nhập? Hợp tình hợp lý chỉ là cái cớ thôi. Hắc Sơn xã ở đại hạ lấy mạng người phóng hỏa, trộm cắp cổ vật, buôn người, buôn bán nội tạng. Không biết bao nhiêu người vì thế mà chịu thiệt hại. Ai gia nhập Hắc Sơn xã, kẻ đó chính là bán nước. Tội đáng Chu Di. Ngươi tưởng ngươi là ai? Còn Chu Di thật sự coi mình là người của Hình Thiên Ti rồi sao? Chẳng lẽ là lúc ở trên giường với cha tôi, lúc cao hứng nhập tâm quá đấy hả? Ngươi im miệng cho ta. Người đâu? Bắt tên nghịch tử này lại. Ta muốn tự tay chặt đôi chân chó của nó. Giang Thành tổng đốc cũng chỉ đến thế mà thôi. Bây giờ tôi không chỉ là người của Hắc Sơn xã, mà còn có Kháo Sơn Vương chống lưng. Ai dám động vào tôi? Kháo Sơn Lạnh, sao lại ở chỗ ngươi? Đây chính là tín vật của Kháo Sơn Vương. Tôi đã làm một việc lớn cho Y Đằng tiểu thư, lôi kéo được con trai của Kháo Sơn Vương là Dương thiếu gia. Hiện giờ Kháo Sơn Vương, Hắc Sơn xã là hai thế lực đồng minh chặt chẽ. Có hai đại nhân vật khổng lồ nắm giữ 12 tỉnh Giang Nam chống lưng cho tôi. Cha không động vào tôi được đâu. Ngươi, không ngờ Dương Lâm cũng sinh ra một đứa con bất hiếu. Ngay cả con trai của ông ta cũng đầu quân cho Hắc Sơn xã. Tên của Dương thiếu gia là thứ mà ngươi có thể gọi thẳng ra sao? Đừng tưởng có cha ta chống lưng cho ngươi là ngươi có thể làm càn. Ta có Kháo Sơn Lạnh, muốn diệt ngươi bất quá chỉ là chuyện vặt. Cung manh Kháo Sơn Lạnh, cầm lông gà làm lạnh tiễn. Ngươi đổ thứ có mắt như mù. Đây chính là tín vật của Kháo Sơn Vương. Con trai ta nắm giữ lệnh bài này, cho dù là lão công của ta cũng phải quỳ xuống cho nó. Không sai, có Kháo Sơn Lạnh này, toàn bộ 12 tỉnh Giang Nam đều phải phục phục. Ngươi không phải nói chỉ có người của Hình Thiên Ti mới có thể xét xử ngươi sao? Bây giờ ta sẽ dùng Kháo Sơn Lạnh này hiệu lệnh 12 tỉnh Giang Nam, tất cả ti chủ cùng nhau xét xử ngươi. Như thế nào, nghịch tử? Kháo Sơn Lạnh hóa ra được dùng như thế này, mở mang tầm mắt rồi. Muốn bọn họ xét xử ta, khuyên ngươi nhanh lên, nếu không đợi đến lúc khai tiệc thì sẽ không còn cơ hội nữa. Lần đầu tiên thấy người vội muốn lên đường như vậy. Được thôi, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Nói trước nhé. Đừng nói chỉ là 12 tỉnh Giang Nam, Hình Thiên phân ti, ngay cả Hình Thiên tổng ty ở đế đô cũng không thể xét xử ta. Mày khoác lác. Phương ty chủ Hình Thiên ti Giang tỉnh. Kháo Sơn Lạnh vừa ra, quả nhiên bất phàm. 12 ty đều đã đến đông đủ. Kháo Sơn Vương tung hoành hắc bạch, độc bá Giang Nam, tự nhiên có quyền này. Cao thiếu, bây giờ dùng quyền thế đỉnh cao áp chế tiện phụ nhà quê này, có phần nào dùng cao xạ pháo bắn mũi. Chư vị đến thật đúng lúc. Bây giờ ta sẽ dùng Kháo Sơn Lạnh này hiệu lệnh mọi người xét xử tiện nhân này, xử nàng ta bỏ vào lồng heo, chặt 4 chi. Trọng hình như vậy. Phạm tội gì? Tiện nhân này quấy rối yến tiệc, có tính là trọng tội không? Yến tiệc hôm nay là do Kháo Sơn Vương chuẩn bị cho vị đại nhân vật của Hình Thiên tổng ty. Nếu cô ta dám quấy rối hội trường, đắc tội với vị vạn người kính ngưỡng kia, quả thực tội đáng xử tử ngàn lần. Các ngươi chắc chắn muốn lấy mạng ta. Toàn bộ đại hạ không ai Hình Thiên ti chúng ta không thể lấy mạng. Quay đầu lại chịu xét xử. Nếu ta quay đầu lại thì sẽ trị tội các ngươi. Nực cười, ta bảo ngươi quay đầu lại là cho tên tội phạm ngươi một cơ hội. Khoan đã, vị đại nhân vật đó hôm nay đã đến. Mặc dù bà ấy thiết diện vô tư, nhưng thưởng phạt phân minh.
Ta khuyên ngươi vẫn nên ngoan ngoãn nhận tội. Chúng ta đều sẽ cho ngươi một con đường sống. Nếu chống đối pháp luật, đừng trách ta ra tay tàn nhẫn. Ta thấy tiện nhân đó sợ rồi, ngay cả đầu cũng không dám quay lại. Ta vẫn thích ngươi, vẻ kiêu ngạo vừa rồi. Phương ty chủ, ta khuyên chư vị mau chóng rời đi, đừng có theo tên nghịch tử của ta ở đây quấy rối. Cao Hàn Văn, ngươi thân là tổng đốc của một thành, lại dám cấu kết với tội nhân. Cẩn thận cái mũ quan của ngươi đấy, không giữ được đâu. Ta chính là vì mũ quan của chư vị mới khuyên mọi người rời đi. Thật nực cười. Ta lấy danh nghĩa Giang Tỉnh Hình Thiên Ti chủ mệnh lệnh ngươi quay đầu lại. Ta lấy danh nghĩa Đông Tỉnh Hình Thiên Ti chủ, ta lấy danh nghĩa ti chủ của Nam Tỉnh Hình Thiên Ti, ta lấy danh nghĩa Tây Tỉnh Hình Thiên Ti chủ mệnh lệnh ngươi quay đầu lại. Che che giấu giấu hành vi của kẻ tiểu nhân, ta muốn xem thử ngươi có gì không thể để người khác thấy. Nếu đã như vậy, vậy thì theo ý ngươi. Bái kiến Đại Ti Mạnh. Cô ta, tại sao bọn họ đều quỳ xuống vậy? Bởi vì 12 tỉnh Giang Nam Hình Thiên Ti chủ cộng lại cũng không dám chọc giận Diệp tiểu thư. Sàng ngôn, ta lấy danh nghĩa Kháo Sơn Vương hiệu lệnh tất cả các ngươi xử quyết dâm phụ này, để ả ta lên đường không có chỗ chôn. Kháo Sơn lệnh không phải dùng như vậy. Quyền lực như thế sao có thể để súc sinh nắm giữ? Đây là sinh tử ấn. Sinh tử ấn này là tín vật quyền lực của Hình Thiên Ti, định đoạt sinh tử của người đời, định đoạt sinh tử của thế nhân. Đây là thần khí trấn quốc. Thần vật này cùng biến mất với Đại Ti Mạnh. Sao lại ở trong tay cô ta? Sinh tử ấn là tín vật tối cao của Hình Thiên Ti, kim ấn này chỉ là giống nhau thôi, nhất định là giả. Đúng vậy, có mắt như mù. Sao có thể như vậy? Quyền lực của Kháo Sơn Vương vốn dĩ là do Đại Ti Mạnh ban cho, mà Kháo Sơn lệnh ở trước sinh tử ấn vốn chỉ là thứ yếu. Giờ sinh tử ấn đã xuất hiện, Kháo Sơn lệnh tự khắc phải thần phục. Đúng vậy, Kháo Sơn Vương là do Đại Ti Mạnh sắp đặt để quản lý trật tự âm phủ. Kháo Sơn lệnh này gặp phải sinh tử ấn, đúng là chỉ có thể thần phục. Chẳng lẽ sinh tử kim ấn trong tay cô ta là thật? Nếu sinh tử ấn trong tay cô ta là thật, vậy chẳng phải cô ta chính là Đại Ti Mạnh trong truyền thuyết sao? Khó trách 12 ti chủ đều quỳ lại thần phục. Nể tình các ngươi bị gian nhân mê hoặc, ta sẽ không trị tội các ngươi. Mau chóng trở về cung, mỗi người an phận thủ thường. Vâng. Không thể nào. Tiện nhân này sống ở tầng lớp thấp nhất, sao có thể có quan hệ với Đại Ti Mạnh, người đứng trên vạn người được chứ? Đến nước này rồi, ngươi vẫn chưa tỉnh ngộ sao? Ngươi thật sự muốn hại cả nhà họ Cao chúng ta bị diệt môn sao? Ngươi mới cam tâm sao? Ta là ai không quan trọng, quan trọng là sinh tử kim ấn, quản chuyện sinh tử, định tội thiên hạ. Ở trong đại hạ này, bất kể là ai, chỉ cần phạm tội đều phải bị ta thẩm phán. Bất kể là vương hầu tướng soái cũng khó thoát chế tài. Nàng quả nhiên là Đại Ti Mạnh. Vừa rồi những gì chúng ta làm đã mạo phạm đại hạ, mạo phạm nhân vật đỉnh cao, mạo phạm Đại Ti Mạnh, đồng nghĩa với mạo phạm quốc chủ, là tội đại nghịch, phải tru di cửu tộc đấy. Sàm ngôn, con tiện nhân muội muội của Diệp Vô Song gả vào Cao gia chúng ta nhiều năm rồi. Nếu nàng thật sự là Đại Ti Mạnh, thì Cao gia chúng ta sao có thể bị vây khốn ở Giang Thành, sớm đã ở đế đô Hồ Phong Hoán Vũ rồi. Mẹ tôi nói đúng, người như Đại Ti Mạnh chí cao vô thượng, sao có thể là loại nhà quê này còn gả muội muội vào Cao gia chúng ta. Hơn nữa, Đại Ti Mạnh mất tích nhiều năm như vậy, nàng chỉ là trông giống một chút thôi, sau đó tìm một cái có thể hút từ ấn vỡ, ở đây biểu diễn một màn trò hề tạp kỹ mà thôi, còn dám ở đây mạo danh Đại Ti Mạnh. Lên đường đến nơi rồi còn ngu xuẩn đến cùng cực. Ta không lấy sinh tử ấn ra là nể mặt ngươi, muốn cho con trai ngươi và Cao gia cơ hội cuối cùng. Không ngờ chúng là không thấy quan tài không rơi lệ. Xin Đại Ti Mạnh tha thứ. Ta thấy không thấy quan tài không rơi lệ là ta mới đúng. Vì gây chuyện mà dám mạo danh Đại Ti Mạnh, ngươi là tự tìm đường tử. Ta khuyên ngươi bây giờ quay đầu còn kịp, quỳ xuống thần phục, rồi tự tay diệt trừ con tiện nhân này.
Nếu không, đừng trách ta đại nghĩa diệt thân. Nghiệt xúc, sự ngu xuẩn của ngươi đã đẩy Cao gia xuống vực sâu. Bây giờ mau quỳ xuống, tự đoạn tứ chi, cúi đầu thần phục, nói ra tung tích của Hiểu Tuyết. Nếu Diệp Hiểu Tuyết còn sống, có lẽ còn một tia hy vọng, ta có thể bảo vệ ngươi và Cao gia. Nếu không, ngươi, ta, còn có những người này, dù địa vị cao đến đâu, quyền thế lớn đến đâu, đều sẽ tan thành mây khói. Cha mệt không? Còn diễn cái gì nữa? Người đàn bà này vì gây chuyện mà dám mạo danh đại ti mạnh. Đợi Kháo Sơn Vương và nhân vật lớn của Hình Thiên Ti đến, ta thấy tan thành mây khói chính là các ngươi. Cao Hàn Văn, ngươi có phải mù mắt rồi không? Bỏ lỡ tiền đồ rộng mở, cứ phải bám theo con tiện nhân này ở đây nhảy dựng lên như thằng hề. Ngươi không cảm thấy khôi hài sao? Diệp Hiểu Tuyết cái con tiện tỷ đó tối qua đã bị ta tiễn đi rồi. Trước khi đi, nó vẫn còn thoi thóp. Mối quan tâm duy nhất chính là tỷ tỷ ngươi đấy. Súc sinh. Ngươi đừng kích động, ta còn chưa nói hết mà. Ngươi có biết ta đã đưa nó đến nơi nào không? Tây Thiên Cực Lạc. Yên tâm đi, không bao lâu nữa ta sẽ đưa ngươi đi theo nó. Xong đời. Bây giờ ngươi mới biết là xong đời rồi sao? Vẫn chưa muộn đâu. Nghe con trai khuyên, tự tay lấy mạng nữ nhân này, cắt đứt quan hệ với nó đi. Con ta hiện giờ được Hắc Sơn xã Kháo Sơn Vương bảo vệ, đảm bảo tương lai ngươi đường quan rộng mở, ngồi lên chức vụ cao hơn. Giang tỉnh trấn thủ cũng đều là có khả năng đấy. Hắn không phải than thở cho mình, mà là thương hại cho các ngươi. Ta đã lên đến đỉnh cao, tương lai vô hạn tươi sáng. Nếu ông ta thực sự là cha ta, thì phải vỗ tay hoan hô cho ta mới đúng. Nghiệt tử, ngươi đã không chịu nhận lỗi, ta chỉ còn cách đại nghĩa diệt thân, tự tay chặt đứt tứ chi của ngươi. Tra hỏi tung tích của Diệp Hiểu Tuyết, để cầu xin sự tha thứ của Diệp tiểu thư. Cao tổng đốc, có ta ở đây, ngươi không thể làm hại Cao thiếu đâu. Ban đầu chúng ta là thuộc hạ của Kháo Sơn Vương, nhưng vẫn luôn là hạng bét, cho đến khi chúng ta đầu quân cho Hắc Sơn xã mới giữ vững được vị trí ngày hôm nay. Nay xuất phát điểm của Cao thiếu còn cao hơn chúng ta nhiều. Cao tổng đốc, ta khuyên ngươi hãy nắm bắt cơ hội một bước lên mây này, đừng tự hại mình. Không ngờ ta còn chưa điều tra, lũ hán gian thông địch bán nước các ngươi lại tự động nhảy ra hết. Nếu hắn nghe lời ngươi thì mới gọi là tự hại mình. Còn tiện nhân nhà ngươi biết cái gì? Hắc Sơn xã thống nhất Giang Nam 12 tỉnh đã là định cục. Cao thiếu chính là nhân tài kiệt xuất của Giang Thành. Cao tổng đốc, mau ra tay xử lý con tiện nhân này, sau đó nhận lỗi với con trai ngươi. Dù sao cũng là cha con, nó sẽ không làm khó người đâu. Nếu không, đợi Kháo Sơn Vương và người của Hắc Sơn xã đến, đừng nói là trước Giang Nam tổng đốc của ngươi, ngay cả cái mạng nhỏ của ngươi cũng phải chôn cùng. Con tiện nhân này, cha, vừa rồi cha ra tay với con không trách cha, quỳ xuống nhận lỗi. Diệt con đàn bà đó, chúng ta vẫn là cha con. Tương lai con bảo đảm cha thăng quan tiến chức, trấn thủ Giang Thành cũng không thành vấn đề. Nếu không đợi Kháo Sơn Vương và tiểu thư Y Đằng đến, bọn họ sẽ nổi trận lôi đình. Tôi không cứu được ông đâu. Dương Lâm gặp ta chỉ có thể quỳ xuống. Còn về Hắc Sơn xã, sau đêm nay nó sẽ hoàn toàn biến mất. Mày nói khoác mà không biết ngượng. Mày là cái thá gì, dám bảo Kháo Sơn Vương quỳ xuống? Mày có đức hạnh gì? Mày dám nói xóa sổ Hắc Sơn xã, dọn dẹp mày, thậm chí không cần phải điều động nhân vật tầm cỡ đó, ta chỉ cần thổi nhẹ một hơi cũng có thể thổi bay ngươi. Người đâu? Lấy đầu cô ta xuống, treo ở thành Nam. Alo, cái gì? Toàn bộ tài sản của tôi bị đóng băng, công ty cũng bị niêm phong, toàn bộ giới thương nhân, toàn bộ thương giới ở Đông Thành đều bị nhổ tận gốc. Lấy mạng ả cho ta. Đông Thành đã bị diệt, tiếp theo là Tây Thành và Nam Thành. Không thể nào, ta không chỉ là thủ phú của thành Đông, mà còn là long đầu của Đông tỉnh. Ngay cả người đứng đầu Đông tỉnh, trấn thủ đại nhân khi gặp ta cũng phải cung kính. Chỉ mới 1 phút trôi qua, không chỉ tập đoàn của ta bị diệt vong, mà cả
Toàn bộ thương đoàn Đông Xưởng phía sau ta cũng bị nhổ bỏ. Người rốt cuộc là ai? Tôi đã nói rồi, tôi là ai không quan trọng. Điều quan trọng là tôi có thể thay trời hành đạo, phán xét tất cả. Chỉ tiếc là có những người không đâm đầu vào tường thì không chịu quay lại. Bây giờ các người nên biết năng lực của Diệp tiểu thư rồi chứ. Diệp tiểu thư cái khỉ gì? Con mụ này chắc chắn có người chống lưng, muốn dựa vào điều này để giả thân giả quỷ, giả làm đại tim mạnh. Thật nực cười. Sự tồn tại vô thượng như vậy, sao có thể là người như cô chứ? Có thể tùy ý mạo danh. Không tệ, Hàn Thủ Phú tuy là người đứng đầu giới thương nghiệp, nhưng hắn rốt cuộc cũng chỉ là một thương nhân. Nói về tài phú thì không ai sánh bằng, nhưng nói về quyền thế vẫn còn kém một bậc. Ở 12 tỉnh Giang Nam có không ít người có thể lật đổ hắn. Nếu như thế này mà có thể chứng minh mình là đại tim mạnh, vậy tôi cũng là quốc chủ đại hạ rồi. Còn tiện nhân này, kẻ đứng sau lưng, dù có mạnh đến đâu cũng không thể lay chuyển được Triệu Thiên Lâm. Thiên Lâm tập đoàn phía sau hắn chính là thế lực ngầm số 1 Giang Nam. Về mặt tài phú không bằng Hàn Thủ Phú, nhưng về mặt quyền thế, cho dù là Hắc Sơn Xã và Kháo Sơn Vương đến cũng phải nể mặt hắn 3 phần. Đồ con tép diêu cũng xứng bàn về quyền thế sao? Tan thành mây khói chỉ là chuyện sớm muộn. Ngươi có thể chọn một cách lên đường. Để ta chọn một cách lên đường. Ta có cả trăm cách khiến người sống trong đau đớn. Ta chọn hết thay ngươi rồi. Lát nữa ngươi sẽ biết cái gì gọi là muốn sống không được, muốn lên đường cũng không được. Alo, ngươi nói gì? Không thể nào. Thiên Lâm tập đoàn của ta toàn quân bị diệt. Ta bị đưa vào danh sách truy nã cấp SSS. Đó là lệnh truy nã, ngay cả quốc chủ cũng không thể ban bố. Chỉ có vị trong truyền thuyết đại tim mạnh. Thiên Lâm tập đoàn gây nhiều tội ác, giờ lại đầu quân cho Hắc Sơn Xã, tiếp tay cho giặc. Vốn dĩ loại tép diêu như ngươi còn không xứng được lên lệnh truy nã cấp A. Nhưng ta đã nói rồi, hôm nay phải trừng trị bọn hán gian, diệt trừ để răn đe. Chúng tôi chấp pháp cũng rất coi trọng tình người. Mau quỳ xuống chịu tội. Đến ngày bị xử bắn, có thể cho ngươi chọn một bản nhạc nền mà ngươi thích. Không thể nào. Giả, nhất định là giả. Thiên Lâm tập đoàn của ta không chỉ độc bá Giang Nam, mà còn tung hoành khắp 12 tỉnh Giang Nam, thế lực ngầm hắc ám. Cho dù ngươi có thể tiêu diệt đại bản doanh của ta, cũng không thể nào diệt hết đám đồ đệ của ta. Đừng vội, ta muốn diệt không chỉ đám đồ đệ của ngươi. Ngông cuồng. Dù kẻ đứng sau ngươi có lợi hại đến đâu, cùng lắm chỉ có thể tiêu diệt một thành. Chẳng lẽ ngươi còn có thể ở toàn bộ Giang Nam tung hoành 560 m2 đất đai, gây nên một trận phong ba bão táp sao? Lão đại, không xong rồi. Vừa nhận được thông báo, chính phủ đã truy nã toàn bộ Thiên Lâm tập đoàn trên toàn lãnh thổ đại hạ. Tất cả những ai có giao thiệp với Thiên Lâm tập đoàn đều bị tóm gọn cả rồi. Ngài hãy mau chóng ra đầu thú đi. Trễ thêm chút nữa thì tất cả chúng ta đều phải ăn đạn hết đấy. Người rốt cuộc là ai? Lại là cái câu hỏi ngu ngốc này. Đáp án thì các ngươi đều đã biết rồi, chỉ là không ai chịu tin mà thôi. Được cho đường sống mà không đi, cứ một mực đi vào đường tử. Người vĩnh viễn không thể nào đánh thức một kẻ giả vờ ngủ, trừ khi đâm hắn một nhát dao. Không đúng, hoàn toàn không đúng. Ban đầu tôi cứ tưởng con khốn này được cha tôi che chở, nhưng bây giờ nghĩ lại, con nhỏ nhà quê này không đơn giản đâu. Xét cho cùng, ta dựa vào việc bán thân để đổi lấy lợi ích. Đúng là con hổ ly tinh. Nhìn cái mặt lẳng lơ của cô ta đi, không biết đã câu được bao nhiêu thằng đàn ông rồi. Nói không chừng ta thật sự đã câu được nhân vật tầm cỡ nào rồi. Cao thiếu gia đừng sợ. Ở 12 tỉnh Giang Nam này, dù địa vị cao đến đâu cũng không thể nào qua mặt được Kháo Sơn Vương và Y Đằng tiểu thư. Hơn nữa, bất kể là Hàn Thủ Phú hay là Triệu lão đại, nguồn gốc sức mạnh của họ đều là từ tài sản và quyền lực của họ. Không giống tôi, ta là võ đạo tông sư, thực lực chính là chỗ dựa của ta. Người đứng sau nữ nhân này, dù có giàu có hay quyền thế, thì có thể làm gì được ta? Đúng vậy, Hà tông sư võ công cái thế, ở 12 tỉnh Giang Nam này, chỉ đứng sau Kháo Sơn Vương là cao thủ, đứng thứ 2 ở Giang Nam. Con khốn này có dãy này cỡ nào thì ta cũng chỉ là người thường, làm sao có thể chống lại được trí cường võ giả. Ta có thể tiêu diệt người khác, nhưng khi đối mặt với Hà tông sư, ta chỉ có nước bị nghiền nát. Khổ hải vô biên, quay đầu là bờ. Diệp tiểu thư đã thể hiện năng lực của mình rồi.
Bây giờ các ngươi quỳ xuống sám hối còn kịp. Thật sự đợi đến khi Diệp tiểu thư đích thân ra tay thì đó chính là thiên uy chấn nộ. Chư thần khiếp sợ. Ba đừng tự lừa dối mình nữa. Con khốn này nếu thật sự có bản lĩnh thì ta còn đứng ở đây được sao? Phải đó, con khốn này dù có giỏi quyến rũ đàn ông thì ta cũng chỉ biết dựa dẫm vay mượn ngoại lực. Thực lực của Hà tông sư là tuyệt thế võ công cả đời của ông ấy. Một quyền của ông ấy là công lực 20 năm. Ai có thể đỡ được? Kẻ phải quỳ xuống cầu xin tha thứ là các ngươi mới đúng. Từ bao giờ mà mấy trò mèo cào cũng được gọi là tuyệt thế rồi? Diệp Vô Song, ngươi chán sống rồi. Diệp Vô Song, đồ tiện nhân nhà ngươi có biết Trường Phong võ quán là 12 tỉnh Giang Nam võ quán mạnh nhất, đệ tử của Hà tông sư chỉ riêng cao thủ cửu phẩm đã có đến hàng trăm người. Muốn diệt trừ ngươi, tìm một người quét dọn hay là tìm một thực tập sinh cũng đủ rồi. Cửu phẩm cũng được, tông sư cũng vậy. Trước mặt ta không đáng nhắc tới. Có điều niệm tình ngươi, Trường Phong võ quán làm ác không nhiều. Ta có thể cho ngươi một cơ hội, bỏ tối theo sáng, có thể miễn tội tử. Hà Trường Phong ta đạt đến cảnh giới tông sư đã nhiều năm, lần đầu tiên nghe được câu chuyện nực cười như vậy. Toàn bộ 12 tỉnh Giang Nam chỉ có Kháo Sơn Vương hơi nhìn hơn ta một chút. Ngươi ngông cuồng như thế, có phải không hiểu bản lĩnh của một vị võ đạo tông sư khi ngươi dẫm nát một con kiến? Ngươi có cân nhắc kiến có bao nhiêu phân lượng không? Lão phù ngạo nghễ đứng trên đỉnh cao võ đạo, chưa bao giờ lấy mạng kẻ vô danh, huống chi là tiểu nữ như ngươi. Nhưng tông sư không thể bị sỉ nhục. Ngươi đã tự tìm đường tử, lão phu sẽ tiễn ngươi một đoạn để ngươi được mở mang cái gì gọi là vô địch. Đây chính là uy thế của tông sư, thật là kinh thiên động địa, quỷ thần than khóc. Diệp Vô Song, tiện nhân này làm sao có thể biết được sự lợi hại của Hà tông sư? Chốc nữa nàng ta e rằng sẽ lên đường thảm khốc vô cùng. Chúng ta vẫn nên tránh xa một chút, kẻo máu rơi của nàng ta văng vào người chúng ta. Chỉ vậy thôi. Ngươi lại là đại tông sư? Lũ sâu bọ hèn mọn cũng dám xưng vô địch? Không, ngươi lại vượt qua cả đại tông sư. Ngươi đã đạt đến thần cảnh. Hắn vừa nói gì? Thần cảnh? Nữ nhân này lại chỉ dùng một cước liền đá lên đường đỉnh cấp tông sư Hà Trường Phong. Võ công này quả thật khủng bố tột độ. Thần cảnh là cảnh giới chí cao của võ đạo tu luyện. Toàn bộ đại hạ cũng chỉ có một người đạt đến cảnh giới này, đó chính là Đại Ti Mạnh. Phú quý ngập trời, quyền thế vô biên, võ công đỉnh cấp, nhìn khắp cả đại hạ cũng chỉ có Đại Ti Mạnh mà thôi. Chẳng lẽ chúng ta thật sự sai rồi? Cho dù là Hắc Sơn xã còn có Kháo Sơn Vương, đối mặt với Đại Ti Mạnh cũng chỉ có một kết cục, đó chính là bị hủy diệt hoàn toàn. Ta đã lầm đường lạc lối, kính xin Đại Ti Mạnh tha cho ta một mạng. Đúng, chúng ta nguyện dâng tất cả những gì chúng ta có, dùng cả đời để chuộc tội và sám hối. Bây giờ hối hận đã muộn rồi. Chờ đợi các ngươi chỉ có sự phán xét của ngài tận thế. Người đâu? Đưa bọn chúng xuống. Tha mạng. Không thể nào, tuyệt đối không thể. Con tiện nhân này chỉ là một con nhỏ nhà quê, nàng ta cùng lắm chỉ dựa vào chút mỹ thuật mồi chài được vài nhân vật lớn. Nói nàng ta là Đại Ti Mạnh, có mất mạng tôi cũng không tin. Đúng vậy, tôi cũng không tin. Hàn Thủ Phú và Triệu Lão Đại bị diệt chẳng qua là do bọn họ có vấn đề mờ ám. Tối nay vừa đúng lúc bị chính phủ đại hạ thanh toán. Còn về việc Hà tông sư bị diệt là do võ công của hắn ta không đủ. Ta khinh. Tông sư cái rắm, đều là do đồ đệ của hắn thổi phồng lên mà thôi. Mẹ nói đúng. Diệp Vô Song này nhìn ngang nhìn dọc cũng không giống có bản lĩnh diệt cả ba người đó. Thậm chí cả nhân vật lớn đứng sau lưng nàng ta cũng đáng ngờ. Con thấy hai tên Hàn Triệu kia hoàn toàn là trùng hợp. Còn Hà Trường Phong này chính là kém cỏi hơn người. Con thấy hắn ta chính là một tên lừa đảo. Sự thật đã bày ra trước mắt. Các người vẫn không tin. Tin các người cái rắm. Nói nát trời, con tiện nhân này cũng không có năng lực độc bá vùng này, nhân vật lớn độc bá một phương. Các người tin hay không là vấn đề trí lực của các người, không liên quan đến tôi. Người đã bỏ lỡ cơ hội cuối cùng, bây giờ chỉ còn đường tử. Đại Ti Mạnh, đứa con trai này của tôi là một tên súc sinh không bằng heo chó, nhưng xin người cho nó một cơ hội cuối cùng, tôi đảm bảo sẽ khiến nó nói ra tung tích của Hiểu Tuyết. Ba, con tiện nhân này chỉ là đồ giả tạo, nàng ta căn bản không dám động đến con.
Ngươi dám sỉ nhục muội muội ta như vậy. Nếu không phải muội muội ta mất tích không rõ tung tích, càng là nể mặt phụ thân ngươi. Ngươi dù có 100 cái mạng cũng không đủ để đền tội. Ngươi dám động vào con trai ta thử xem. Ngông cuồng. Ta xem ai dám lấy mạng người trước mắt ta. Dương Thiếu, Y Đằng tiểu thư, hai người cuối cùng cũng đến rồi. Ngươi thật to gan, không chỉ gây rối ở bữa tiệc của cha ta, mà còn dám động đến người của ta. Ta cho ngươi 3 giây, lập tức thả Cao phu nhân ra, nếu không ngươi sẽ phải đối mặt với cơn thịnh nộ của Kháo Sơn Vương, lên đường đến mức không còn mảnh vụn. Được, tôi buông tay. Mẹ, xương cốt già của tôi, cả người tôi đều bị tiện nhân này bẻ gãy rồi. Nó muốn tôi sống trong đau đớn. Ngươi dám cãi lời ta, thật không biết điều là gì. Dù cha ngươi đứng trước mặt ta, cũng chỉ có nước quỳ xuống nghe dạy bảo. Cơ hội duy nhất của ngươi bây giờ là đoạn tuyệt quan hệ với Hắc Sơn xã, sau đó chịu tội tại chỗ. Cha ta là vương của 12 tỉnh Giang Thành. Ngươi là cái thá gì mà dám ăn nói ngông cuồng như vậy? Người phụ nữ này, ta chính là chị gái của Diệp Hiểu Tuyết. Thì ra là vậy. Ta dựa vào cha ngươi mới dám đến đây làm càn. Nhưng ta nói cho ngươi biết, ngay cả tổng đốc Giang Thành trước mặt ta cũng chẳng có chút uy thế nào. Tiện nhân này đúng là hồ ly tinh. Không biết đã câu dẫn bao nhiêu đàn ông rồi. Trong số đó chắc chắn có người có thế lực hơn cả chồng tôi. Dù có quyền có thế đến đâu thì làm sao mạnh hơn Kháo Sơn Vương so được với Hắc Sơn xã của ta. Đúng vậy, quyền thế và uy nghiêm của cha tôi đã đạt đến đỉnh cao. Nếu thêm cả Hắc Sơn xã, bất kể ngươi dựa vào ai, từ lúc ngươi ra tay thì đã định sẵn ngươi sẽ tan xương nát thịt, bị ta nghiền nát. Ta đang ngồi đây, ngươi muốn nghiền nát ta, cứ thử xem. Tiện nhân, mau xuống khỏi đó cho ta. Đó là vị trí tôn quý nhất của dạ hội này, là chỗ ngồi dành cho nhân vật quan trọng mà cha ta mời đến. Bên trái vị trí vương tọa này là Ngọc La Sát của Hình Thiên Ti, bên phải là Kháo Sơn Vương Dương Lâm. Bất kỳ ai trong hai người họ cũng là người mà ngươi phải ngước nhìn. Những người có thân phận như vậy cũng chỉ có thể ngoan ngoãn hầu hạ hai bên khách quý, mà ngươi, một nữ nhân, lại dám ngồi chiếm trệ ở trên đó. Ngươi không sợ chuốc lấy tội chu di cửu tộc sao? Con tiện nhân này ngu dốt nên mới không biết sợ là gì. Nàng ta còn dám giả mạo cả Đại Ti Mạnh. Nàng ta còn chuyện gì không dám làm nữa? Có khả năng nào ta chính là Đại Ti Mạnh không? Và ngay vị trí tôn này là dành cho ta. Diệp Vô Song, ngươi khoác lác cũng phải xem xét chứ. Nếu ngươi là Đại Ti Mạnh, lão tử chính là Tần Thủy Hoàng. Uy nghiêm của Đại Ti Mạnh không thể bị khiêu khích. Tam thành bá chủ Đông Nam Tây, ngạo nghễ 12 tỉnh Giang Nam. Bất kể là tài phú, quyền thế hay võ lực đều đã đạt đến đỉnh cao. Nhưng chỉ trong 1 phút ngắn ngủi, dưới tay Diệp tiểu thư đều tan thành mây khói. Dương công tử, ngươi nghĩ cả đại hạ này ai có thể làm được? Ngươi nói bậy bạ. Thật sao? Là thật. Nhưng lời ba tôi nói có phần phóng đại. Không sai, Hàn Thủ Phú và Triệu Long Đầu hôm nay đều bị quan phủ đại hạ quét sạch. Hà tông sư, hắn ta chính là một tên bịp bợm. 3 người này hôm nay đều bị diệt trừ. Hoặc là trùng hợp, hoặc là thực lực không đủ. Cô ta chắc chắn có quen biết vài người trong quan phủ, nhận được một ít tin tức nội bộ. Thêm vào đó cô ta có chút võ công. Ngoài ra cô ta chỉ là người bình thường. Theo tôi biết, Đại Ti Mạnh đã ẩn cư nhiều năm. Người hiện đang nắm giữ Hình Thiên Ti là Ngọc La Sát, vị Đại Ti Mạnh trong truyền thuyết của các ngươi. Bây giờ là sinh hay tử vẫn còn chưa biết. Ngươi dám mạo danh nàng ta, gan thật lớn. Một nữ nhân như ngươi, trò hề của ngươi đã bị vạch trần rồi. Có vài người thật là uổng phí đầu óc và con mắt. Sự thật bày ra trước mắt, lại đi tin vào mấy lời bịa đặt của kẻ ngu ngốc. Ngươi, Hàn Thủ Phú và Triệu Long Đầu đúng là bị quan phủ đại hạ quét sạch. Nhưng ta cũng là người trong giới võ đạo, biết Hà tông sư có năng lực đánh bại Hà Trường Phong, đúng là có thực lực. Hắc Sơn xã ta luôn thích chiêu mộ nhân tài. Không bằng ngươi gia nhập Hắc Sơn xã của ta, làm nữ nô của ta. Ta nhất định sẽ bảo đảm cho ngươi hưởng thụ vinh hoa phú quý. Thế nào?
Hắc Sơn xã tối nay sẽ bị diệt vong. Còn về Kháo Sơn Vương, đợi hắn đến, ta cũng sẽ hỏi tội các ngươi. Bây giờ chỉ có một con đường duy nhất, đó là nói ra tung tích của muội muội ta. Không uống rượu mời lại muốn uống rượu phạt. Đã không muốn làm nô lệ, vậy chúng ta sẽ làm kẻ thù. Đồ thần vệ đâu? Có. Thế lực ngầm của 12 thương hội Giang Nam đang ở đâu? Ở đây. Đồ thần vệ này là hộ vệ mạnh nhất của Hắc Sơn xã, chuyên diệt tông sư. Lại thêm thế lực ngầm của Kháo Sơn Vương ở đây, có đại tông sư nâng đỡ. Hôm nay dù ngươi có thủ đoạn thông thiên, cũng khó thoát khỏi cục diện tuyệt sát này. Theo ta thấy, ngươi vẫn nên quỳ xuống, thành thật liếm giày cho Y Đằng tiểu thư. Đây là con đường sống duy nhất của ngươi. Để cô ấy làm nữ nô. Cô ấy đã từ chối, bây giờ muốn sống sót, chỉ có thể xả thân làm chó. Có thể làm chó cho Y Đằng tiểu thư cũng là vinh hạnh của cô ta đấy. Không làm người, cứ thích làm chó. Lũ ruồi nhặng này cũng dám cản đường sống của ta. Chán sống rồi, lấy mạng ả cho ta, xem ai dám động thủ. Tham kiến đại ti mạnh. Sao có thể? Sao cô ta lại là đại ti mạnh được? Không thể nào, nhất định là nhầm lẫn rồi. Danh hiệu Kháo Sơn Vương của cha ta đều do đại ti mạnh đích thân chỉ định. Ngọc La Sát này lại càng là ti chủ đương nhiệm của Hình Thiên Ti. Người phụ nữ này là đại ti mạnh. Chúng ta xong rồi, tiêu rồi. Ngàn tính vạn tính, sao lại bỏ sót người đứng đầu đại hạ? Nhưng mà đại ti mạnh này dù mạnh thì đã sao? Đây là Giang Thành, chứ không phải Đế Đô. Đây là sân nhà của chúng ta. Vừa rồi ai muốn cản đường sống của ta? Đứng ra. Nơi này không chào đón các ngươi, nhưng ngươi đã đến rồi, cũng đỡ phải đi tìm ngươi. Ngọc La Sát, ngươi không cần hù dọa ta. Đây không phải Đế Đô. Hình Thiên Ti các ngươi dù lợi hại thì có thể làm gì ta? Giang Nam 12 tỉnh là sân nhà của chúng ta. Giang Nam 12 tỉnh là đất đai của người đại hạ. Các ngươi có tư cách gì tự xưng là sân nhà? Ngươi quyền khuynh thiên hạ, giàu có bậc nhất, võ lực lại là nhất lưu thiên hạ. Nhưng ngươi và Ngọc La Sát chỉ có bấy nhiêu người, còn sau lưng ta lại là hàng trăm hàng ngàn cao thủ đông doanh. Người của ta đã bao vây toàn bộ nơi này rồi. Đáng ghét, tình báo sai lệch. Bên cạnh Y Đằng Huệ Tử lại ẩn giấu nhiều cao thủ như vậy. Nghịch tử, ngươi muốn làm gì? Dương Lâm, Kháo Sơn Vương. Ba, người biết thời thế mới là tuấn kiệt. Bây giờ thế lực của Hắc Sơn xã lớn hơn ba đấy, vậy nên con thay ba đầu hàng bọn họ. Từ giờ trở đi, ta là Kháo Sơn Vương mới. Lão già ngươi nên xuống đài rồi. Nghiệt xúc, ta phải diệt trừ ngươi. Ta lấy danh nghĩa Kháo Sơn Vương ra lệnh cho các ngươi đánh gãy tứ chi của tên khốn này, áp giải tới đây. Có vẻ bọn họ công nhận ta hơn là Kháo Sơn Vương ông. Hắc Sơn xã ta nhất thống Giang Nam đã là định cục rồi. Đừng nói là dựa vào Kháo Sơn chiếu, cho dù nữ nhân này thật sự là đại ti mạnh, ta cũng ăn chắc. Muốn ăn chắc ta dựa vào lũ sâu kiến thì vô dụng. Gọi sư phụ ngươi đến đây, ngươi căn bản không phải đại ti mạnh. Phô trương thanh thế có ý nghĩa gì? Đại ti mạnh năm đó đại chiến với sư phụ ta, thân chịu trọng thương, vô lực chống đỡ. Nếu không phải vì điều này, sao có thể ở thời kỳ đỉnh phong thoái ẩn giang hồ? Người rốt cuộc có ý gì? Cô ta rốt cuộc có phải đại ti mạnh hay không? Đương nhiên không phải. Hai người này chính là muốn lật đổ Hắc Sơn xã của ta. Bằng năng lực của các nàng lại không đủ tư cách, nên mới dựng lên đại ti mạnh giả để tạo thanh thế. Nàng ta chính là kẻ giả mạo. Ta thoái ẩn giang hồ là vì muội muội ta, không phải vì bị thương. Chỉ bằng tên Liễu Sinh Nhất Lang không thể làm ta bị thương. Thật nực cười. Người đứng trên đỉnh cao ở đại hạ sẽ vì người nhà mình mà từ bỏ phú quý ngập trời và quyền thế vô song sao? Người bịa lý do cũng phải bịa cho hợp lý chứ. Thật là ngu xuẩn. Gây chuyện nửa ngày thì ra nàng ta là giả. Đúng vậy, ta đã nói nàng ta là giả mà. Tuy nhiên nàng ta với đại ti mạnh thật chắc chắn là rất giống, nên mới qua mặt được. Chỉ tiếc rằng giả thì không thể thành thật, thật thì không thể thành giả. Đại ti mạnh và sư phụ ta nhất chiến,
thân chịu trọng thương. Mà nữ nhân trước mắt này lại không hề hấn gì, còn bịa đặt chuyện thoái ẩn giang hồ vì muội muội. Chư vị ở đây, các vị tin sao? Bọn giặc Đông Doanh, hạng man di, có lẽ nhỏ mà không có nghĩa lớn, há biết huyết thống đậm đà, tình thân đáng quý. Cái gọi là quyền thế vô song, so với tình thân nhân gian chẳng đáng một xu. Sự đã đến nước này, ngươi còn chối cãi gì nữa? Càng nói càng buồn cười. Ngươi chính là kẻ giả mạo, cũng chẳng có quyền lên tiếng. Ta không phí lời với ngươi nữa. Hai vị, một người là ty chủ Hình Thiên Ti, một người là Giang Nam Kháo Sơn Vương. Các vị có thể nói là nhân trung long phượng. Nếu hôm nay lên đường ở đây, quả thực có chút đáng tiếc. Chi bằng các vị đầu hàng ta, ta còn có thể tha mạng cho các vị. Kẻ nên đầu hàng là các ngươi. Đây là đại hạ. Tôm tép nhãi nhép cũng dám phá miếu Long Vương. Đại Tim Mạnh gần ngay trước mắt, nực cười ngươi lại tự cho mình là đúng. Thật không biết điều. Ngươi cái đầu nghịch tử, hiện tại bỏ tối theo sáng vẫn còn kịp. Với nữ nhân này, phân rõ giới hạn là con đường sống duy nhất của ngươi. Nếu không Đại Tim Mạnh nổi trận lôi đình, ta cũng không bảo vệ được ngươi. Đúng là cố chấp. Nếu đã như vậy thì đừng trách ta ra tay tàn nhẫn. Đưa bọn chúng xuống địa ngục. Lũ sâu bọ, chỉ bằng đám tôm tép vớ vẩn này mà cũng muốn thôn tính 12 tỉnh Giang Nam. Mơ tưởng hão huyền, ta bỏ tiền ra mua bao nhiêu tông sư mà còn không đánh lại được một mình cha ta. Còn cả Ngọc La Sát này nữa, phải làm sao đây? Không còn cách nào khác. Đám thuộc hạ quá vô dụng, chỉ có thể tự mình ra tay. Thiên Tường Long Thiểm không hay rồi. Đáng ghét. Y Đằng Huệ Tử đã được chân truyền của Liễu Sinh kiếm thánh. Ngay cả kiếm thuật tối thượng của ông ta, Thiên Tường Long Thiểm, cũng đã luyện thành. Kiếm thuật của Adan Ba này đã đạt đến cảnh giới siêu phàm nhập thánh. Nếu có thêm thời gian, nhất định sẽ là Liễu Sinh Nhất Lang thứ hai. Mục tiêu của ta là vượt qua sư phụ, lấy mạng Đại Tim Mạnh thật sự. Hôm nay, trước tiên cứ lấy ngươi, kẻ giả mạo này, để luyện tay. Đừng hòng làm hại Đại Tim Mạnh. Ngọc La Sát, Kháo Sơn Vương, các ngươi đều là lũ phế vật không chịu nổi một kích. Chúng ta nhất định sẽ tiêu diệt các ngươi. Cho dù là Đại Tim Mạnh thật sự, cũng không thể cản ta. Chỉ bằng ngươi có luyện thêm 100 năm nữa cũng không phải đối thủ của ta. Ngươi nếu đã có thể phá được Thiên Tường Long Thiểm thì khắp đại hạ, ngoài Đại Tim Mạnh thật sự ra, không ai có thể phá được chiêu này. Tiệc rượu hôm nay, ta vốn định lui về ẩn, nhưng người nhà bị gian thần làm nhục, ta muốn lui cũng không lui được nữa. Nếu đã như vậy, vậy ta sẽ trở lại, quét sạch ô uế thiên hạ, trừ khử hết yêu ma quỷ quái. Cung nghênh Đại Tim Mạnh trở lại. Xong rồi. Thôi rồi. Cô ta thật sự là Đại Tim Mạnh. Y Đằng tiểu thư hoàn toàn không phải đối thủ của cô ta. Chúng ta đã bán em gái của Đại Tim Mạnh cho bọn chúng. Trời ơi, đây chính là trọng tội Chu Di cửu tộc. Bây giờ mới biết hối hận thì đã quá muộn. Tai họa diệt vong đã cận kề. Trước đây đã cho ngươi cơ hội, nhưng ngươi không biết trân trọng. Bây giờ hối hận cũng vô ích. Ngươi hại muội muội ta, chảm 100 lần cũng không đủ. Mau khai ra tung tích của nó, ít nhất ta có thể cho ngươi lên đường không đau đớn. Ta đã bán cô ta cho Hắc Sơn xã. Ngươi hãy đi tìm Y Đằng Huệ Tử. Đúng, oan có đầu nợ có chủ. Tuy con trai tôi làm sai, nhưng tất cả tội lỗi này đều do Y Đằng Huệ Tử gây ra. Là ta đã đưa em gái ngươi cho Dương Gia Quân. Chính bọn chúng đã hại em gái ngươi. Chỉ còn sót lại hơi thở cuối cùng, không liên quan đến chúng ta. Ta dạy con không nghiêm, làm hại muội muội của Đại Tim Mạnh. Ta nguyện lấy mạng đền mạng, xin Đại Tim Mạnh thứ tội. Ngươi quả thực dạy con không nghiêm, nhưng hiện tại ngươi phải làm
là lấy công chuộc tội, chứ không phải dùng mạng tạ tội. Đa tạ đại ti mạnh cho ta cơ hội. Nghịch xúc, từ giờ trở đi đoạn tuyệt quan hệ phụ tử giữa ta và ngươi. Ta sẽ đích thân lấy đầu ngươi. Tạ tội với đại ti mạnh. Y Đằng tiểu thư, giờ phải làm sao? Nàng ta chính là đại ti mạnh đó. Chúng ta tiêu đời rồi. Hoảng gì chứ? Có thể phá được thiên tường long thiểm của ta là đại ti mạnh sao? Không thể nào. Trừ khi có thể đánh bại sư phụ của ta mới có thể tự xưng là đại ti mạnh. Cho dù Liễu Sinh Nhất Lang đến đây cũng khó tránh khỏi số phận thất bại. Muốn chứng minh thân phận của ngươi còn cần đến sư phụ của ta sao? Thanh phượng huyết kiếm trên tay ngươi, thiết lập võ lực của Hình Thiên Ti, càng là biểu tượng của đại ti mạnh. Vừa rồi khi ta ra tay, sao ngươi không dùng phượng huyết kiếm này để chém ta? Ngươi không xứng đi dưới phượng huyết kiếm của ta. Không sai, máu đông doanh các ngươi quá bẩn. Đại ti mạnh rút kiếm chẳng phải là làm ô uế thần kiếm trấn quốc này sao? Phượng huyết kiếm chỉ chém lấy mạng kẻ tội ác tày trời. Tuy người tội ác tày trời nhưng vẫn chưa đạt đến tuyệt đỉnh. Ngay cả việc để đại ti mạnh rút kiếm cũng không có tư cách. Vậy sao? Có khả năng nào người căn bản là không rút được phượng huyết kiếm không? Phượng huyết kiếm này không chỉ là vũ khí của đại ti mạnh, cũng là thần khí công nhận tư cách của đại ti mạnh. Trong Hình Thiên Ti chỉ có người rút được phượng huyết kiếm này mới có tư cách trở thành đại ti mạnh. Nếu không, chỉ có thể trở thành đại lý ti chủ, vĩnh viễn không thể trở thành người nắm giữ tất cả. Đại ti mạnh, ngươi Ngọc La Sát, ta nói đúng không? Đúng. Thì đã sao? Ngươi thừa nhận rồi thì tốt. Vậy ngươi hãy để nàng ấy rút phượng huyết kiếm để chứng minh nàng ấy là đại ti mạnh chân chính. Nếu không, ngươi chính là kẻ giả mạo. Ngươi cũng biết kha khá bí mật của Hình Thiên Ti bọn ta đấy. Nhưng ta đã nói rồi, ngươi không xứng để ta rút kiếm. Hắc Sơn xã tội ác tày trời, bằng chứng rõ ràng. Nay ta với thân phận đại ti mạnh định tội cho các ngươi. Các ngươi định sẵn phải lên đường, căn bản không cần ta ra tay. Ngươi mạo danh đại ti mạnh, tội lỗi còn lớn hơn ta. Ngọc La Sát và Kháo Sơn Vương thông đồng với ngươi, theo lý mà nói cũng đáng lên đường. Ngươi tên giặc đông doanh man di cũng xứng để xét xử đại ti mạnh sao? Ta không có tư cách xét xử nàng. Nhưng mà kẻ thù không đội trời chung của các ngươi, Ngự Thiên Ti thì sao? Ta đã tố cáo việc ngươi mạo danh đại ti mạnh cho nàng rồi. Đợi họ đến, các ngươi khó mà thoát được. Ngọc La Sát, Kháo Sơn Vương, các ngươi thật to gan, dám tìm người mạo danh đại ti mạnh. Mộc Lan, ti chủ Ngự Thiên Ti, tội danh này đừng nói Chu Di cửu tộc, dù là Chu Di thập tộc cũng không hết tội. Ngự Thiên Ti là gì? Nàng ta là ai? Sau khi ngài chọn ẩn lui, Trấn Nam Vương thành lập Ngự Thiên Ti, ngang hàng với Hình Thiên Ti chúng ta, tranh giành quyền lực. Mộc Lan này là kẻ thù không đội trời chung của ta, cũng là ti chủ của Ngự Thiên Ti. Nữ nhân này luôn mơ tưởng thay thế Ngọc La Sát, để Ngự Thiên Ti thay thế Hình Thiên Ti. À, ta được Trấn Nam Vương chống lưng, khắp nơi đối đầu với chúng ta, thật là núi không có hổ, khỉ lại xương vương. To gan, ngươi dám nói năng hỗn xược. Mộc Lan, mở to mắt chó của ngươi ra mà nhìn cho kỹ. Người trước mặt ngươi chính là đại ti mạnh thật sự. Đại ti mạnh chẳng phải cứ dựa vào miệng lưỡi của ngươi mà quyết định được. Cho dù Ngự Thiên Ti và Hình Thiên Ti của ta có thù hận, cũng không đến mức vội vàng như vậy chứ. Những người này làm nhiều điều ác, ngang ngược phạm pháp. Ngự Thiên Ti các ngươi chẳng lẽ không liên thủ với chúng ta để tóm gọn bọn họ sao? Muốn gán tội thì đâu thiếu lý do. Mộc Lan đại nhân, tôi chỉ là thương nhân, không phải kẻ gian. Ngọc La Sát và Kháo Sơn Vương này, bọn họ cướp đoạt lợi ích của Hắc Sơn xã của tôi, trả thù riêng, nói dối vu khống, xin đại nhân minh xét. Đúng vậy, tôi là con trai của lão già này. Giờ tôi đại nghĩa diệt thân, tố cáo cha tôi vu khống. Tôi và Y Đằng tiểu thư đều trong sạch. Là lão già này đấy, câu kết với Ngọc La Sát tìm một đại ti mạnh giả. Tác oai tác quái, kính xin ngài xét xử bọn họ. Súc sinh, đến lúc lên đường rồi mà ngươi còn lật lọng trắng đen. Đủ rồi, ta không có thời gian ở đây nghe các ngươi kể lể ân oán. Ta chỉ biết ở đây có kẻ mạo danh đại ti mạnh. Đây chính là mưu phản, tội ngang với soán ngôi. Trong vòng 10 giây
Ta khuyên các ngươi hãy ngoan ngoãn nhận tội, còn có thể lên đường thoải mái một chút. Nếu không, nhất định sẽ khiến các ngươi sống trong đau đớn. Ngự Thiên Ti, người thân là quan viên đại hạ, lại đi tin lời bọn chúng, mà không tin tưởng đồng liêu của mình. Ta chỉ tin vào sự thật, ta chỉ tin vào luật pháp. Ta chỉ biết kẻ nào dám mạo danh Đại Ti Mạnh, lấy mạng không tha. Nếu ngươi thật sự muốn chứng minh ngươi là Đại Ti Mạnh, thì phải đưa ra bằng chứng. Hoang đường. Đại Ti Mạnh trưởng sinh tử ấn, nắm phượng huyết kiếm, mặc kim lưu y, còn cần chứng minh thế nào nữa? Nắm giữ một trong những tín vật này chính là Đại Ti Mạnh sao? Hơn nữa, 3 tín vật này vốn dĩ nằm trong tay Ngọc La Sát ngươi. Ngươi muốn đưa cho ai thì đưa. Nếu ngươi đưa cho lũ mèo hoang chó dại, thì chúng cũng có sinh tử ấn, phượng huyết kiếm và kim lưu y sao? Chẳng lẽ các ngươi muốn quỳ lại chúng sao? Ngươi hỗn xược là ngươi đấy. Nếu muốn chứng minh nàng ta là Đại Ti Mạnh, thì phải đưa ra bằng chứng. Ta vừa mới nói rồi, chỉ cần nàng ta rút được phượng huyết kiếm mới có thể chứng minh nàng ta là Đại Ti Mạnh chân chính. Nếu không, tất cả các ngươi đều phải chịu tội. Chủ ý này không tồi. Phượng huyết kiếm là trấn quốc thần kiếm, thần kiếm có linh. Nếu được nó công nhận, thì có thể rút được kiếm, trở thành Đại Ti Mạnh của Hình Thiên Ti. Nếu rút được kiếm này, ta sẽ lập tức dùng mạng để tạ tội. Nếu không, mấy kẻ các ngươi sẽ phải nhận tội chịu phạt. Phượng huyết kiếm vốn dĩ là của Đại Ti Mạnh, để nàng ta rút kiếm chẳng khác nào ăn cơm uống nước. Kính xin Đại Ti Mạnh rút kiếm, đồng thời trấn áp lũ tiểu nhân này, khiến cho Ngự Thiên Ti chủ này quỳ xuống xin lỗi. Hôm nay nếu người thua, cả đời không được bước chân vào đại hạ. Còn nếu ta thắng, người phải giải tán Hình Thiên Ti, rồi tự kết liễu nhận thua. Liễu Sinh Kiếm Thánh, kẻ thù của Diệp Vô Song. Nhất ngôn cửu đỉnh. Xem ra vẫn là ta, Liễu Sinh Nhất Lang, cao hơn một bậc. Xin lỗi nhé, người cao hơn một bậc là ta. Không ổn. Quả nhiên là cao thủ đệ nhất Đông Doanh. Nếu không có phượng huyết kiếm trong tay, trận chiến hôm nay ai thắng ai thua còn chưa biết. Trận chiến này, phượng huyết kiếm bị tổn hại nghiêm trọng, rút kiếm nữa e rằng sẽ hoàn toàn vỡ vụn, bị hủy hoại. Thanh kiếm này nhiễm long mạch chi khí của đại hạ, không chỉ là trấn bảo của Hình Thiên Ti, mà còn là lập quốc thần kiếm. Một khi bị hủy hoại, không chỉ Hình Thiên Ti mất đi thần khí, ngay cả đại hạ cũng sẽ suy tàn. Từ hôm nay trở đi, không được rút kiếm nữa. Sao vậy? Không rút nữa sao? Muốn chứng minh ngươi là Đại Ti Mạnh thì mau rút đi. Cô ta căn bản không phải Đại Ti Mạnh chân chính, sao có thể rút kiếm ra được? Ngậm máu phun người. Đại Ti Mạnh, nay việc hệ trọng, ngài mau rút kiếm chứng minh bản thân đi, không thể trì hoãn thêm nữa. Không sai, cái Ngự Thiên Ti này luôn muốn thay thế Hình Thiên Ti. Nếu người không rút kiếm, chúng ta sẽ bị xét xử, Hình Thiên Ti cũng sẽ vạn kiếp bất phục. Ta không thể rút. Mọi người thấy chưa? Tên giả mạo này sắp lộ tẩy rồi. Nếu ngươi đã không thể rút kiếm, thì không thể chứng minh ngươi là Đại Ti Mạnh. Người đâu? Đem đám người mạo danh Đại Ti Mạnh này bắt hết lại. Ta sẽ xét xử bọn chúng, trị tội thích đáng. Khoan đã, ta không rút kiếm, không phải vì ta không rút được, mà là hậu quả của việc ta rút thanh kiếm này. Các ngươi gánh không nổi. Nực cười. Chỉ là rút một thanh kiếm thôi mà, chẳng lẽ sẽ khiến đất rung núi chuyển, gây ra thiên tai sao? Còn nghiêm trọng hơn cả thiên tai. Người muốn bịa ra lý do thì cũng bịa ra cái gì cho nó đáng tin một chút chứ. Lũ giặc Đông Doanh Man Di thì hiểu cái gì? Thanh phượng huyết kiếm này gắn liền với đại hạ. Đến lúc đó không chỉ thần kiếm bị hủy, mà đại hạ cũng sẽ chìm trong tai ương. Tội lỗi như vậy, các ngươi gánh vác nổi sao? Lời sư phụ nói quả nhiên là thật. Lai lịch của phượng huyết kiếm này
quả thật bất phàm. Câu chuyện này quả thật không tồi. Nhưng cái thứ xản xí ngươi nói, ta không cần biết. Ta chỉ biết, không rút được Phượng huyết kiếm này thì ngươi không phải là Đại Ti Mạnh. Ngươi chỉ là kẻ giả mạo, sẽ bị Chu Di tan tộc. Vật quan trọng của quốc gia không thể khinh nhờn. Muốn ta rút kiếm, tuyệt đối không thể. Vậy nếu đã như vậy thì ngươi chính là không rút được kiếm. Người đâu? Đem đám loạn thần tặc tử này bắt hết lại. Lần này không chỉ là Ngọc La sát ngươi và Dương Lâm cấu kết với tên này mạo danh Đại Ti Mạnh đơn giản như vậy đâu. Đại Ti Mạnh là trụ cột của đại hạ, đứng ở đỉnh cao quyền lực. Bọn chúng đưa tên giả mạo này ra là âm mưu soán ngôi, càng là đại nghịch bất đạo. Cả Hình Thiên Ti đều là đồng lõa. Đã muốn đoán tội thì kiểu gì cũng nói được. Ngươi không có quyền xét xử ta và Hình Thiên Ti. Tên giả mạo nhà ngươi, còn cả lũ rác rưởi tạo ra tên giả mạo này nữa. Tại sao ta lại không có quyền xét xử? Có bản lĩnh thì hãy tự chứng minh mình là Đại Ti Mạnh thật sự đi. Giả làm sao thành thật được. Đây chính là cái giá mà các ngươi phải trả. Bắt hết Hình Thiên Ti lại cho ta. Hôm nay vừa đúng lúc đem bọn chúng một lưới tóm gọn. Đại Ti Mạnh, sai rồi. Ta không phải là Đại Ti Mạnh. Ta là đồ giả mạo. Một phế vật đến cả Phượng huyết kiếm cũng không rút ra nổi. Ngươi còn dám gọi là Đại Ti Mạnh sao? Diệp Vô Song, Ngọc La Sát, Dương Lâm, còn có toàn bộ Hình Thiên Ti, ý đồ mạo danh Đại Ti Mạnh, âm mưu soán quyền, đại nghịch bất đạo. Hôm nay Ngự Thiên Ti ta đại diện cho quốc chủ đại hạ sẽ tiến hành xét xử bọn chúng. Tất cả lấy mạng không tha. Phương Ti chủ, hãy bắt đầu từ ngươi. Ta với thân phận Đại Ti Mạnh ra lệnh cho ngươi dừng tay. Ngươi không phải Đại Ti Mạnh, Hình Thiên Ti trời định phải diệt vong. Còn ngươi tên chủ mưu, ta sẽ khiến người sống trong đau đớn, chịu hết mọi cực hình. Hình Thiên Ti bảo vệ đại hạ, xét xử chính nghĩa, thay trời hành đạo là trọng khí của quốc gia. Ngươi không có quyền xét xử. Ngươi muốn ta rút kiếm tự chứng. Được. Hôm nay vì Hình Thiên Ti, ta chỉ có thể rút kiếm. Nhưng hậu quả này các ngươi gánh không nổi đâu. Nếu ngươi thật sự rút được kiếm, Ngự Thiên Ti ta nguyện lấy mạng để đền, chuộc tội mạo phạm Đại Ti Mạnh. Thế nào? Một lời đã định. Ngươi nhìn cho kỹ. Không thể nào. Sao ta có thể rút được Phượng huyết kiếm? Ngươi không phải nói là giả sao? Không đúng, ta phải là giả chứ. Năm đó sư phụ và Đại Ti Mạnh đại chiến, thân thể bị trọng thương, ta cũng phải bị trọng thương chứ. Liễu Sinh Nhất Lang đúng là cao thủ hàng đầu, nhưng luận thực lực ta vốn đã hơn hắn. Thêm vào đó, với sự gia trì của Phượng huyết kiếm, hắn căn bản không thể làm ta bị thương. Không ổn rồi. Thần khí quốc gia một khi bị hủy, đại hạ e rằng sẽ bị liên lụy. Chuyện này là sao? Đồ ngu xuẩn như người ép ta rút kiếm tự chứng. Giờ thì thần kiếm đã vỡ, khiến trời nổi giận, liên lụy đến đại hạ. Nếu sau này bá tánh chịu khổ, ngươi khó mà trốn tránh trách nhiệm. Ngươi vừa mới nói, nếu chứng minh được thân phận Đại Ti Mạnh, Ngự Thiên Ti ngươi nguyện lấy mạng để đền. Giờ thì hủy hoại thần kiếm, tội thêm một bậc. Tính sau đây, Phượng huyết kiếm nhiễm long mạch khí vận, che chở đại hạ trăm năm, bị đồ xúc sinh như ngươi hủy hoại. Dù có băm vằm ngươi ra cũng không đủ. Một thanh kiếm gãy, gãy thì gãy thôi. Bên ngoài chẳng qua là trời đổi màu, hiện tượng tự nhiên thôi. Chỉ bằng việc này cũng muốn định tội ta. Hơn nữa, ta bảo chứng minh cũng là lo lắng có kẻ mạo danh Đại Ti Mạnh, hoàn toàn là vì mọi người. Thời buổi này chẳng lẽ chấp pháp công minh cũng có tội? Ngự Thiên Ti ngươi lấy việc công làm việc tư, âm mưu tiêu diệt toàn bộ Hình Thiên Ti. Chấp pháp công minh, đừng làm ô nhục 4 chữ này. Ở trong lãnh thổ đại hạ, bất kỳ cơ quan nào nếu không có sự cho phép của Diệp Vô Song ta thì không thể tồn tại. Ngự Thiên Ti của ngươi ngay từ đầu đã là một sai lầm.
vừa không tính là chấp pháp, cũng không có quyền chấp pháp. Đại Ti Mạnh, ngươi thật sự cho rằng ngươi có thể một tay che trời sao? Đằng sau ta là Trấn Nam Vương, ông ấy là thúc thúc của quốc chủ đại hạ. Ngươi tốt nhất nên nhận tội chịu trói, nếu không nữ nhân này câu kết với ngoại địch, bách hại Hình Thiên Ti, phá hoại trấn quốc thần kiếm, tội không thể dung tha, đã bị ta tại chỗ xử tử. Hôm nay Ngự Thiên Ti sẽ bị giải tán. Tất cả những kẻ có dính líu bách hại Hình Thiên Ti, làm tay sai cho hổ, nếu tự thú tại chỗ, vẫn còn một con đường sống. Nếu còn dám phản kháng, luận tội mà xử. Ai tán thành, ai phản đối? Y Đằng tiểu thư, ta vì nàng có thể vứt bỏ tất cả. Bây giờ ta đã hãm hại muội muội của Đại Ti Mạnh, tuyệt đối không còn đường sống. Huệ Tử tiểu thư, xin hãy nhìn vào con trai ta, trung thành tận tâm, nguyện làm chó cho người. Xin người hãy cứu nó, cứu nó. Y Đằng Huệ Tử, lúc ngươi mang cái con bụng bự đó tới, có nói nàng ta là muội muội của Đại Ti Mạnh đâu. Bây giờ chúng ta tiêu đời rồi, phải làm sao đây? Chúng ta bị người hại mất mạng rồi. Không, các ngươi đừng hoảng. Y Đằng Huệ Tử, ta cho ngươi cơ hội cuối cùng, nói ra tung tích của muội muội ta, có thể cho ngươi lên đường không quá đau đớn. Nếu Đại Ti Mạnh lấy mạng ta, thì đừng hòng gặp lại muội muội ngươi nữa. Nhưng cũng may, trên đường xuống Hoàng Tuyền có muội muội ngươi là bạn, cũng không cô đơn. Mau thả Y Đằng tiểu thư ra. Đại Ti Mạnh, ngươi dám lấy mạng ta thì ta sẽ cho muội muội ngươi Hương Tiêu Ngọc Vẫn. Súc sinh Đông Doanh, cút khỏi đại hạ. Người đại hạ đối mặt với ân nhân cứu mạng của mình mà không hề có chút cảm kích nào. Dừng tay, thả muội muội ta ra. Chính kẻ ngu xuẩn như ngươi đã tự tay đem Diệp Hiểu Tuyết, cái thứ tiện chủng này, đưa vào Cao gia chúng ta. Nhưng mà tính ra thì ta nên được xem là muội phu của ngươi nhỉ? Muội muội của ngươi thật sự rất mướt đấy. Lũ súc sinh các ngươi, ngươi mau quỳ xuống, hèn hạ vô sỉ. Đa tạ đã khen, mau quỳ xuống cho ta. Đường đường là trụ cột đại hạ, nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Đại Ti Mạnh thì đầu gối vẫn phải mềm nhũn ra đấy thôi. Ngươi có tư cách gì làm Đại Ti Mạnh? Ta nói cho ngươi biết, bây giờ ngươi thả muội muội ta ra, ta còn có thể chừa cho ngươi một con đường sống. Ngươi dám uy hiếp ta? Lại đây, cho con tiện nhân này một nhát dao. Dừng tay, muốn ta dừng tay cũng được. Bây giờ ngươi hãy tự chặt đứt gân chân của mình đi, chặt đứt tứ chi của ngươi, phế bỏ bản thân, rồi sau đó dùng thân thể bò trườn trước mặt ta, thần phục ta. Ta sẽ thả muội muội của ngươi. Thế nào? Điều này không thể nào. Ta là Đại Ti Mạnh, người bảo vệ đại hạ, phụng thiên chấp pháp. Vậy thì không còn gì để nói nữa. Súc sinh, ta không có nhiều kiên nhẫn như vậy đâu. Hoặc là ngươi tự phế bỏ bản thân, hoặc là ta sẽ chặt đứt tứ chi của Được. Tỷ tỷ, đừng. Đại Ti Mạnh, dừng tay. Đây là gian kế của địch nhân. Ta đã nợ muội muội nhiều năm rồi, lại còn hại muội ấy bị kẻ gian hãm hại. Ta chỉ có thể dùng cách này để trả nợ. Nhanh lên đi. Tỷ, xin lỗi. Muội muội. Hiểu Tuyết, Hiểu Tuyết. Tỷ tỷ, tỷ đừng tự trách. Muội không trách tỷ. Tay của tỷ nên nắm lấy thanh kiếm bảo vệ đại hạ, chứ không phải vì muội mà gãy. Đừng mà. Đại Ti Mạnh, xin hãy nén bi thương. Hiểu Tuyết đã lên đường rồi. Không ổn rồi. Đại Ti Mạnh đang rút cạn tu vi và sinh mạnh để chữa thương cho Hiểu Tuyết. Tỷ tỷ, muội muội, là tỷ tỷ vô dụng. Bao nhiêu năm qua đã để muội chịu nhiều khổ cực. Từ hôm nay trở đi sẽ không còn ai dám ức hiếp muội nữa. Quả nhiên là Đại Ti Mạnh còn có thể cải tử hoàn sinh. Vì muội muội của mình mà đã hao hết tất cả tu vi và sinh mạnh. Giờ ngươi yếu ớt vô cùng,
Với đám phế vật có mặt ở đây, chẳng ai là đối thủ của ta. Cho nên các ngươi vẫn phải xuống mồ. Muội muội đừng lo, có tỷ ở đây. Lũ sâu mọt không thể làm nên sóng gió, lấy mạng ngươi thì quá dư sức. Lũ súc vật các ngươi hại gia đình ta, gây loạn đại hạ. Hôm nay nợ nước thù nhà, thù mới hận cũ. Ta sẽ bắt các ngươi trả giá bằng máu, thanh toán sòng phẳng. Liễu Sinh kiếm thánh, nay hắn không chỉ thương thế đã khỏi, mà thực lực dường như còn tiến thêm một bước. Trước đây Đại Ti Mạnh phải nhờ Phượng huyết kiếm mới chiến thắng được cao thủ số 1 Đông Doanh. Nay Đại Ti Mạnh thân thể suy nhược, tu vi giảm sút, Phượng huyết kiếm đã vỡ, làm sao có thể chống đỡ được. Tiện nhân, chán sống rồi. Ngươi muốn đồ đệ của ngươi sao? Trả lại cho ngươi. Nhà ngươi dám. Diệp Vô Song, 5 năm trước ta không thể lấy mạng được ngươi. Lần này ngươi tuyệt đối sẽ không còn cơ hội nữa. Liễu Sinh kiếm thánh, vô địch thiên hạ. Ta nói ngươi tiện nhân này, hôm nay đừng hòng được sống. Sư phụ ta tới rồi. Đại Ti Mạnh ngươi dù có oai phong, hôm nay cũng chỉ đến thế mà thôi. Tuy nhiên chúng ta xưa nay nhân từ, có thể cho đám người Kình Thiên Ti của các ngươi một cơ hội. Tất cả các ngươi quỳ xuống trước mặt chúng ta, thần phục chúng ta, gia nhập Hắc Sơn xã chúng ta. Chúng ta còn có thể tha cho ngươi một mạng, để cho các ngươi được ăn sung mặc sướng, một đời vô lo. Người của Hình Thiên Ti ta thà đứng mà tử, quyết không quỳ mà sống. Đúng, thà đứng mà tử, không thể quỳ mà sống. Các ngươi đã nôn nóng muốn lên đường thì đừng trách chúng ta vô tình. Kính xin sư phụ ra tay, lấy mạng toàn bộ bọn chúng. Diệp Vô Song, năm đó ta thua ngươi, đó là bởi vì ngươi cầm Phượng huyết kiếm, còn ta chỉ cầm một thanh binh khí bình thường. Bây giờ ta cũng mang đến Trấn Quốc thần kiếm của Đông Doanh chúng ta, Thiên Tùng Vân Nha. Còn Phượng huyết kiếm của ngươi đã là một đống rác trên mặt đất. Lần này ta nhất định phải tự tay chém xuống đầu lâu của ngươi và tuyên cáo thiên hạ, các ngươi căn bản không phải đối thủ của chúng ta. Vô lý hết sức. Lũ chuột nhát giặc Đông Doanh quá đáng lắm rồi. Muốn động vào Đại Ti Mạnh thì hãy bước qua xác của chúng ta. Cũng được, ta sẽ lấy mạng vài người trước để khởi động, sau đó sẽ lấy mạng chó của Diệp Vô Song ngươi. Lui lại, các ngươi không phải đối thủ của hắn. Tỷ tỷ, bây giờ tỷ cũng không phải đối thủ của hắn. Trận chiến này không chỉ vì tỷ, mà còn vì cả đại hạ. Dù có bỏ mạng, tỷ cũng không thể để lũ súc sinh Đông Doanh này sỉ nhục đại hạ ta, xâm chiếm đại hạ ta. Thành thật mà nói, Diệp Vô Song, ta rất kính phục ngươi. Ngươi là nữ trung hào kiệt, xứng đáng là người đứng đầu đại hạ. Nhưng tiếc thay, ngươi đầu thai nhầm chỗ rồi. Nói nhảm ít thôi. Yên tâm, ta sẽ không một đao kết liễu ngươi. Ta muốn thưởng thức tiếng la hét thảm thiết của ngươi, rồi từ từ cắt thịt ngươi, để máu ngươi chảy từ từ. Tên Liễu Sinh Nhất Lang này căn bản không hề nghiêm túc khi đối quyết với Đại Ti Mạnh. Hắn đang đùa giỡn với Đại Ti Mạnh. Mỗi đao của hắn đều có thể lấy mạng Đại Ti Mạnh, nhưng mỗi lần đều chỉ làm Đại Ti Mạnh bị thương. Không chỉ là đùa giỡn, mà đúng là hành hạ. Tỷ tỷ đừng mà. Tỷ tỷ đừng đánh nữa, chúng ta về nhà thôi. Trận chiến này nếu tỷ thua, không chỉ chúng ta không có nhà để về, hàng ngàn hàng vạn người đại hạ cũng sẽ mất nhà cửa. Là người đại hạ, chúng ta có thể đổ máu, có thể hy sinh, nhưng tuyệt đối không được nhận thua, càng không được khuất phục. Đừng đánh nữa chị ơi. Là người đại hạ, chị phải vì đại hạ đổ giọt máu cuối cùng. Không, Đại Ti Mạnh, ngươi đã đổ máu quá nhiều rồi, không thể lúc nào cũng để ngươi xông pha lên trước. Bây giờ đến lượt chúng ta đổ máu. Đúng vậy, ta thật sự rất cảm động. Được,
Các ngươi cùng nhau đổ máu đi, ta muốn xem thử các ngươi có bao nhiêu máu mà đổ. Đừng. Kiếm pháp của Liễu Sinh kiếm thánh quả nhiên cao siêu, nhưng mỗi lần đều không lấy mạng người. Chẳng thú vị gì cả. Dương thiếu gia không biết rồi. Liễu Sinh kiếm thánh đang đùa giỡn với đám rác rưởi này thôi. Những người này bỏ mạng rồi thì còn gì là thú vị nữa. Nói đúng, lấy mạng người không bằng giày vò tinh thần, để cho tất cả bọn chúng đều lên đường. Người mất đèn tắt tự nhiên sẽ không sợ đau khổ. Nhưng nếu để cho chúng sống, chịu hết thống khổ, chịu đựng cô độc, như vậy mới thú vị. Liễu Sinh Nhất Lang, ngươi dừng tay cho ta. Dừng tay. Những người này đều là bia sống thượng hạng, rất tốt để mài kiếm. Tại sao ta phải dừng tay? Ta muốn cho các ngươi chảy hết máu, rồi sau đó lấy mạng chó của ngươi. Ta muốn cho ngươi chịu đựng tra tấn cả thể xác lẫn tinh thần, rồi quỳ xuống cầu xin ta tiễn ngươi lên đường. Súc sinh, các ngươi đều là súc sinh. Kiếm thánh, đừng chỉ chăm chăm vào những người này, còn có cô ta nữa chứ. Nhất Lang tiên sinh, cô ta là muội muội của Diệp Vô Song. Ngươi muốn hành hạ Diệp Vô Song, hành hạ muội muội của cô ta, trực tiếp hành hạ muội muội của cô ta. Sư phụ, bà ấy nói đúng. Diệp Hiểu Tuyết này là bảo bối của Diệp Vô Song. Cô ta vì muội muội này có thể hao hết tu vi và sinh mạng của mình. Chỉ cần trước mặt cô ta đem Diệp Hiểu Tuyết phanh thây, nhất định có thể khiến Diệp Vô Song đau lòng mà lên đường. Súc sinh, ngươi có gì thì nhắm vào ta. Muội muội ta là người thường, cô ta ngàn vạn lần không nên đầu thai làm muội muội của ngươi. Tuy ta là người thường, nhưng ta không sợ các ngươi. Tỷ tỷ, tỷ đã bảo vệ muội bấy lâu nay, lần này đến lượt muội bảo vệ tỷ. Không sợ sao? Muội muội, tỷ tỷ, muội không đau. Không đau. Ngươi có ác hơn, tàn nhẫn hơn, có mạnh hơn nữa, ta cũng không sợ ngươi. Đường đường Đông Doanh kiếm thánh, thiên hạ đệ nhất cao thủ. Muội muội ta là một người bình thường, trong hàng vạn người đại hạ, ngay cả nàng cũng không sợ ngươi. Thật sự cho rằng các ngươi có thể trà đạp chúng ta sao? Một người không phục, ta liền lấy mạng một người. Hai người không phục, ta liền lấy mạng một đôi. Vạn người không phục, ta liền chém hết cả vạn. Vậy thì bắt đầu từ nàng ta vậy. Đại hạ ta bao la rộng lớn, có vô số bậc nhân nghĩa trí sĩ, dùng máu tươi bảo vệ, dùng xương sống chống đỡ, thì thần kiếm không gãy, phượng huyết kiếm nhiễm máu tươi của mọi người. Vậy mà trọng sinh, thần khí hiển linh, phượng huyết kiếm cảm nhận được huyết nhiệt bất khuất của người đại hạ ta, cũng cảm nhận được tinh thần kháng cự của đại ti mạnh, cho nên mới có thể kỳ tích trọng sinh. Kỳ tích cái rắm. Phượng huyết kiếm trọng sinh thì đã sao, vẫn không thoát khỏi vận mạnh bị Thiên Tùng Vân Nha của ta chém đứt. Đúng vậy, dù ngươi có dãy dụa thế nào cũng vô dụng. Sư phụ ta bây giờ là sinh lực dồi dào, còn ngươi lại chỉ như ngọn nến tàn trong gió. Vậy sao? Vậy thử chiêu này của ta xem. Tỷ tỷ, không. Cho dù phượng huyết kiếm được trọng sinh thì đã sao? Các người vẫn định sẵn thất bại. Sư phụ, chuyện này, vừa rồi chiêu đó rõ ràng là độc môn tuyệt kỹ của Diệp Thiên Kiêu. Ngươi là ai? Ngươi và hắn là quan hệ gì? Diệp Thiên Kiêu là ai? Ngươi nghĩ át chủ bài của Đại Ti Mạnh chỉ có Hình Thiên Ti. Thực ra thân phận thật sự của nàng ta La Sát. Không cần phải nhiều lời với đám người này nữa. Sau lưng ta là Y Đằng gia tộc, là một trong tứ đại gia tộc của Đông Doanh. Chúng ta nắm giữ 1/4 tài sản và quyền lực của Đông Doanh. Ngươi thả ta ra, ta sẽ chia sẻ tất cả với ngươi. Nếu ngươi lấy mạng ta, ngươi sẽ phải đối mặt với sự trả thù của Y Đằng gia tộc và cả quốc gia chúng ta. Ngươi gây loạn Giang Nam, tàn sát quốc dân đại hạ. Đừng nói là Y Đằng gia tộc và sự trả thù của bọn chúng, dù cho trời sập đất nứt, ngươi cũng đừng hòng sống sót. Dừng tay. Xem ra Đại Ti Mạnh muốn đại diện cho đại hạ và khai chiến với chúng ta.
Y Đằng Hiền Nhị, gia chủ gia tộc Y Đằng. Cha, cứu con gái yên tâm, có cha ở đây, không ai dám động đến con. Quả không hổ danh đại ti mạnh, cho dù ta đem quốc bảo trấn quốc của Đông Doanh, Thiên Tùng Vân Nha, giao cho Liễu Sinh kiếm thánh, vẫn không đánh lại ngươi. Luận kiếm thuật, chúng ta bất phân thắng bại. Luận vũ khí, Phượng huyết kiếm cũng không sắc bén hơn Thiên Tùng Vân bao nhiêu. Hắn không phải thua ta, mà là thua ý chí đoàn kết của người đại hạ. Kẻ xâm lược nhất định sẽ bại. Thiên hạ đều nói Liễu Sinh Nhất Lang là cao thủ số 1 Đông Doanh, nhưng thực tế, kiếm thuật của ngươi, Y Đằng Hiền Nhị, đã vượt qua hắn. Đại hạ có câu tục ngữ, con nhà quyền quý không ngồi ở hiên nhà. Y Đằng ta chính là bá chủ tương lai của Đông Doanh, sẽ không giống như võ sĩ nhẫn giả các thứ, đánh chém lung tung. Tuy nhiên, ta cho ngươi một cơ hội. Thả con gái ta, Hình Thiên Ti ta, phụng thiên hành pháp. Y Đằng Huệ tử tội ác chồng chất, hôm nay phải để mạng lại. Xem ra người đối với Y Đằng gia tộc ta vẫn chưa hiểu rõ lắm. Tứ đại gia tộc đều có thực lực tông sư. Tông sư của đại hạ ta cộng lại cũng chỉ là một phần nhỏ ở đây. Đã sớm nghe nói người Đông Doanh mưu đồ thôn tính đại hạ, ngay cả quốc chủ đại hạ cũng chưa chắc có thể triệu tập được nhiều tông sư cao thủ như vậy. Với sức lực này có thể quét ngang đại hạ, không ai có thể cản. Ngươi có thể lấy mạng ta, nhưng tiếp theo ngươi làm sao chịu nổi sự nghiền nát của tứ đại gia tộc Đông Doanh, sức mạnh toàn quốc của Đông Doanh? Ngươi đánh lui được không? Đất Giang Nam không chỉ là lãnh thổ của đại hạ, mà còn là khu vực quản lý của trấn Nam Vương. Các ngươi ngang ngược như vậy, cho dù Hình Thiên Ti ta không cản được, thì trấn Nam Vương cũng sẽ ra tay. Trấn Nam Vương, các ngươi xem, đây là cái gì? Kim bài miễn tử. Đúng vậy, đây chính là kim bài miễn tử mà trấn Nam Vương ban cho Hắc Sơn xã chúng ta. Giang Nam chi chủ trấn Nam Vương là đồng minh của chúng ta, nếu không Hắc Sơn xã chúng ta làm sao có thể hoành hành ngang dọc ở Giang Nam được. Còn hắn chỉ là một tên thủ lĩnh, không đáng nhắc tới. Nói hắn có thể trấn thủ 12 tỉnh Giang Nam chỉ là nói cho hay mà thôi. Nói đúng lắm, Dương Lâm lão già đó căn bản không đáng nhắc tới. Trấn Nam Vương nắm giữ quyền lực chính thức của 12 tỉnh Giang Nam, hắn lại càng là chú ruột của quốc chủ đại hạ. Hắn mới chính là vị vua bảo vệ toàn bộ Giang Nam. Giặc ngoại xâm không đáng sợ, đáng sợ là nội gián. Huống chi tên nội gián này lại nắm giữ quyền lực tối cao. Các ngươi đều thấy rõ rồi chứ, đây chính là trấn Nam Vương. Tấm kim bài miễn tử ban cho Hắc Sơn xã của ta, cho dù ngươi là Hình Thiên Ti phụng mạnh chấp pháp thì làm được gì ta nào? Diệp Vô Song, ngươi nghe thấy chưa? Nói về thực lực, Hình Thiên Ti các ngươi không bằng chúng ta. Nói về thế lực, Hình Thiên Ti các ngươi hoàn toàn không có quyền xét xử. Tấm kim bài miễn tử trong tay phụ thân ta, ta vô tội, Hắc Sơn xã vô tội. Hình Thiên Ti không có quyền xét xử ta, cũng chẳng có năng lực xét xử ta. Tiểu thư Y Đằng vô tội, Hắc Sơn xã vô tội. Hình Thiên Ti chỉ biết lạm dụng tư hình những người vô tội, ép buộc, bức hại. Chính các ngươi mới là những kẻ có tội. Kẻ đáng bị xét xử cũng chính là các ngươi, kẻ tội lỗi sâu nặng nhờn như ngoài vòng pháp luật. Người chính nghĩa chấp pháp lại thành ra có tội. Đây là đạo lý gì chứ? Sự kết hợp giữa quyền quý và ngoại địch, đại thế đang nghiêng về phía họ. Hình Thiên Ti chúng ta làm sao có thể chống lại Giang Nam chi chủ và sự kết hợp của toàn bộ thực lực Đông Doanh? Trận này chúng ta chắc chắn thua. Không, tôi tin tỷ tỷ có thể thắng. Thắng sao? Từ lúc các ngươi bước vào đây là đã định sẵn phải thua rồi. Còn tiện nhân kia là tỷ tỷ ngươi, tự tay đưa ngươi đến Cao gia chúng ta đấy. Tỷ tỷ ngươi còn vui vẻ, tưởng ngươi ở nhà chúng ta sống rất hạnh phúc cơ. Còn tỷ tỷ ngu ngốc của ngươi, ngươi nghĩ nó có thể thắng sao? Giờ phụ thân ta đang nắm giữ thế lực mạnh nhất, còn có uy thế của trấn Nam Vương trợ giúp, trừ phi quốc chủ giá lâm. Nếu không các ngươi tuyệt đối không có cơ hội thắng. Ngươi mau thả ta ra, nếu không ta sẽ khiến các ngươi bỏ mạng không có chỗ chôn. Nếu ta kiên quyết không thả thì sao? Dù Hình Thiên Ti ta không thể cản nổi nhiều cao thủ Đông Doanh như vậy, nhưng cũng không thể ngăn cản tôi xử trảm Y Đằng Huệ tử ngay tại chỗ. Cô ta là người thừa kế duy nhất của ngươi đấy. Ngươi thật sự chán sống rồi sao? Phụ thân đừng qua đây, người đàn bà này điên rồi. Cô ta muốn đồng quy vu tận với chúng ta.
Ta là đại ti mạnh của Hình Thiên Ti, chỉ biết vụng công chấp pháp. Ngoại địch cũng vậy, Vương Quyền cũng thế, đều không thể khiến ta khuất phục. Ngươi cho dù không sợ cao thủ đông doanh của ta, chẳng lẽ ngươi muốn chống lại Vương Quyền của Trấn Nam Vương sao? Ngươi làm bị thương tay con gái ta, chính là xuống tay với người vô tội. Ngươi cứ đợi Trấn Nam Vương xét xử ngươi đi. Ngươi không chỉ sẽ lên đường, mà còn sẽ lên đường rất thảm. Hình Thiên Ti phụng công chấp pháp, Vương Quyền cũng không thể ngăn cản tôi. Đừng nói là Trấn Nam Vương, cho dù là quốc chủ ở đây, ta cũng sẽ kháng cự đến cùng. Đại ti mạnh thật sự là quyền thế ngập trời. Không phục Trấn Nam Vương ta cũng được thôi, vậy mà còn dám khiêu khích uy quyền của quốc chủ. Trấn Nam Vương, thúc thúc của quốc chủ đại hạ. Trấn Nam Vương, đại ti mạnh trước mắt này kháng cự kim bài miễn tử, điều này hoàn toàn không đặt ngài vào mắt. Đâu chỉ là không đặt ta vào mắt, Diệp Vô Song dám ra tay với Ngự Thiên Ti của ta, vốn dĩ là tội phạm thượng phải xử tử. Này các ngươi, cầm kim bài miễn tội, nàng ta lại dám chống đối, không chỉ mạo phạm vương quyền của ta, mà còn là công khai chống đối với cả đại hạ. Ta vì đại hạ mà phụng công chấp pháp, trừ gian tế, sao lại thành chống đối với đại hạ? Trấn Nam Vương ngươi, thân là công khanh của vương quốc, cầu kết với ngoại địch, đây mới là hành vi mưu phản, chống đối với đại hạ. Ta nhất định phải lấy mạng y đằng Huệ tử, ta nhất định phải trục xuất bọn chúng. Dù quốc chủ đích thân đến, cũng không thể tha tội cho những kẻ này. Dù tan xương nát thịt, Hình Thiên Ti ta cũng nhất định chiến đấu đến cùng. Tan xương nát thịt, chiến đấu đến cùng. Tốt, đại ti mạnh thật sự là cứng đầu. Có điều, nếu ngươi đã muốn tan xương nát thịt, cũng phải chống đối đến cùng, vậy ta chỉ đành cho ngươi tọa nguyện. Thánh chỉ của quốc chủ không chỉ tha tội cho tất cả mọi người, mà còn đích thân xử tội ngươi lạm dụng tư hình, khinh nhờn vương quyền, còn cho ta đích thân xét xử ngươi. Diệp Vô Song, ngươi có biết tội? Không thể nào, quốc chủ đại hạ đối với Hình Thiên Ti chúng ta vẫn luôn ủng hộ, sao có thể hạ chỉ định tội ta? Thánh chỉ này là giả, ngươi nói nó là giả, vậy thì hãy xem cho kỹ đi. Thánh chỉ có thể làm giả, nhưng ngọc tỷ đại ấn trên đó thì không thể làm giả. Chẳng lẽ quốc chủ đại hạ cũng từ bỏ Hình Thiên Ti chúng ta, cũng từ bỏ đại ti mạnh chúng ta rồi? Năm xưa Hình Thiên Ti chỉ là một cơ quan chấp pháp nhỏ bé, chính là quốc chủ trao quyền cho ta chấp pháp và tuyên cáo thiên hạ, đưa Hình Thiên Ti lên đỉnh cao. Cho dù là thiên tử phạm pháp, Hình Thiên Ti chúng ta vẫn có thể chấp pháp. Sao có thể vì một Ngự Thiên Ti nho nhỏ và Hắc Sơn xã mà định tội ta? Đưa đây, ngươi nói nó là giả thì là giả sao? E là không dễ dàng như vậy đâu. Đừng nói những lời vô ích đó nữa. Bây giờ ngươi hãy nói cho ta biết, thánh chỉ này là thật hay giả? Đại ti mạnh ngươi có tội hay không? Thánh chỉ này là thật, nhưng ta vô tội. Diệp Vô Song, ngươi cứ luôn mồm nói phụng công chấp pháp, này quốc chủ đích thân định tội cho ngươi, ngươi lại nói ngươi vô tội, đúng là hai mặt. Ngươi không thấy ngươi buồn cười sao? Quốc chủ là quyền uy tối cao của đại hạ, người phán ngươi có tội, ngươi chính là có tội. Chẳng lẽ ngươi tưởng Hình Thiên Ti thật sự có thể vượt trên cả hoàng quyền sao? Không có quốc chủ chống lưng cho ngươi, đại ti mạnh này trong mắt người khác cũng chỉ là một tên hề nhảy nhót mà thôi. Thánh chỉ đây, ngươi nói không nhận là không nhận, e rằng không dễ dàng như vậy đâu. Quốc vương đã ban cho ta trọn vẹn tín nhiệm, càng ban cho Hình Thiên Ti quyền lực tối cao. Người tuyệt đối không thể nào định tội ta và Hình Thiên Ti. Ta không biết thánh chỉ này của ngươi từ đâu mà ra, nhưng đây tuyệt đối không phải ý chỉ thật sự của quốc chủ. Ngươi biết luật mà phạm luật, lạm dụng tư hình, bài trừ ngoại quốc, chống đối vương quyền, ta cũng công nhận ngươi. Dù sao, quốc chủ quả thật đã từng ban cho ngươi quyền hạn vô song của Hình Thiên Ti, để cho các ngươi phụng công chấp pháp, hoành hành ngang ngược. Nhưng giờ đây, thánh chỉ đã đến, các ngươi không chỉ bị đánh rớt xuống trần, mà còn trở thành tội nhân của đại hạ. Ngươi có chối cãi thêm nữa cũng chỉ là vô ích. Người đâu? Bắt hết toàn bộ Hình Thiên Ti lại. Diệp Vô Song ngươi, ngoan cố không đổi, đại nghịch bất đạo, công khai chống đối hoàng quyền. Vậy thì trước tiên xử hết toàn bộ thuộc hạ của ngươi, diệt sạch không trừ lại ai.
Hình Thiên Ti hôm nay sẽ bị xóa sổ. Thánh chỉ của Trấn Nam Vương đây, đại diện cho thiên uy của đại hạ. Nếu chúng ta thật sự chống lại, vậy chúng ta độ chắc tội danh chống đối vương quyền. Chẳng lẽ lại ngồi chờ mất mạng sao? Ta không sợ mất mạng. Nếu bọn chúng dám động thủ, cùng lắm thì chúng ta liều mạng, xả thân vì nước. Nhưng bây giờ lại bị Trấn Nam Vương xử tử với thân phận tội nhân, không những không thể báo quốc, mà còn bị thiên hạ phỉ nhổ. Ta thật sự không cam lòng. Chúng ta không phải tội nhân, hắn ta mới phải. Thánh chỉ nói ngươi là tội nhân, ngươi chính là tội nhân, có không phải thì cũng phải. Thiên uy hiện diện, các ngươi nhất định sẽ bị nghiền nát thành tro bụi. Đừng tưởng chỉ có ngươi có thánh chỉ, ta cũng có. Không thể nào, sao ngươi lại có thánh chỉ? Phụng Thiên thừa vận, quốc chủ chiếu viết, trẫm đặc mệnh Diệp Vô Song làm đại ti mệnh Hình Thiên Ti. Phụng Thiên chấp pháp, trừ gian diệt bạo. Trong lãnh thổ đại hạ, bất kể là ai, hễ kẻ nào phạm luật, đều có thể thẩm phán, xử quyết. Thiên tử phạm pháp, cũng như thứ dân cùng tội. Đây là thứ quốc chủ ban cho ta, quyền uy tuyệt đối. Dù hắn có vi phạm luật lệnh đại hạ, ta cũng cứ thế chấp pháp tài quyết. Ngươi chỉ là một Trấn Nam Vương thì đã sao? Cùng là thánh chỉ, cớ gì của ngươi lại đè lên thánh chỉ của Trấn Nam Vương? Thánh chỉ của ngươi là do quốc chủ ban cho mấy năm trước, còn của Trấn Nam Vương là mới ban. Quốc chủ vốn tín nhiệm ngươi, giờ một cước đá ngươi đi, chẳng phải rất bình thường sao? Một lũ ngu xuẩn. Quốc chủ kim khẩu ngọc ngôn, thánh chỉ vừa ban, há có thể dễ dàng thay đổi. Huống hồ, hiệu lực của thánh chỉ không liên quan đến thời gian, mà liên quan đến quy cách và đẳng cấp. Chẳng lẽ thánh chỉ của ngươi còn cao hơn giai cấp của Trấn Nam Vương sao? Tất cả im miệng cho ta. Thánh chỉ của nữ nhân này quả thực cao cấp hơn thánh chỉ của ta. Hơn nữa còn là quy cách cao nhất. Ngươi thừa nhận là tốt. Nhìn cho kỹ, đây không phải là dùng bút mực thông thường, đây là do quốc chủ dùng máu viết thành, chính là huyết thư thánh chỉ cấp cao nhất. Huyết thư thánh chỉ không chỉ là thánh chỉ, mà còn là huyết thệ của quốc chủ đại hạ. Thệ ngôn của quân vương há có thể tùy tiện vi phạm. Trấn Nam Vương, ngươi có ý gì? Thánh chỉ của ngươi không bằng nàng. Ngươi muốn tha cho nàng một mạng sao? Ai nói ta muốn tha cho nàng một mạng? Bất kể Diệp Vô Song có dãy dụa thế nào, hôm nay nàng và Hình Thiên Ti đều chắc chắn diệt vong. Trấn Nam Vương, đại ti mệnh đã xuất ra huyết thư thánh chỉ, chứng minh nàng có quyền chấp pháp cao nhất đại hạ. Ngay cả quốc chủ nàng cũng có thể thẩm phán. Này người lật lọng thế này, chẳng lẽ muốn chống lại hoàng quyền, tạo phản sao? Kẻ này câu kết ngoại địch, dã tâm thể hiện rõ ràng, chắc chắn là muốn tạo phản. Có điều, dù hắn có diệt chúng ta, hắn cũng không đấu lại. Quốc chủ đâu? Trấn Nam Vương, giờ ngươi đã không còn đường lui. Không biết ngươi lấy đâu ra cái khí thế ngông cuồng này. Cho dù ngươi và đông doanh bọn chúng hợp sức, cũng không thể chống lại quốc chủ đại hạ. Mau buông tay chịu trói còn kịp, không còn đường lui. Diệp Vô Song, ngươi thậm chí còn không biết chân chính át chủ bài của ta. Dù ngươi có nhiều át chủ bài, cũng không thể chống lại quốc chủ. Ta không rảnh nói nhảm với ngươi. Nếu ngươi còn không buông tay chịu trói, ta sẽ đích thân ra tay, bắt tên đại nghịch bất đạo bán nước này. Bắt ta? Ngươi bắt ta không được đâu. Ngươi có từng nghĩ tới thánh chỉ này từ đâu ra? Không cần giấu giếm, vì ta biết quốc chủ đại hạ đối với Diệp Vô Song ta tuyệt đối tín nhiệm. Thánh chỉ của ngươi hoặc là giả mạo, hoặc là đã qua mặt được quốc chủ, ngoài ra không còn khả năng nào khác. Vậy có khả năng nào thánh chỉ này là do quốc chủ đích thân ký hay không? Quốc chủ tuyệt đối không thể nào ban ra một thánh chỉ hoang đường như vậy, trừ phi ngươi khống chế quốc chủ. Nhưng điều đó có khả thi không? Không cần phải nói đến việc đại hạ chúng ta có Triệu Thiết Kỵ quét ngang thiên hạ. Cho dù 10 tên như bọn chúng và 10 tên Trấn Nam Vương cũng không thể chiến thắng Thiết Kỵ đại hạ. Hơn nữa quốc chủ còn có tứ đại chiến thần bảo vệ bên cạnh, ngay cả ta cũng rất khó tiếp cận quốc chủ. Vậy sao? Người xem, đây là ai nào? Quốc chủ,
quốc chủ đại hạ bị Trấn Nam Vương bắt rồi. Không thể nào, tứ đại chiến thần lại là những cao thủ tuyệt thế. Trấn Nam Vương và bọn chúng dù mạnh đến đâu cũng không thể nào bắt cóc quốc chủ được. Ta đoán là Trấn Nam Vương có dã tâm bừng bừng, đã tìm một quốc chủ giả mạo để thế thân, muốn nhân cơ hội này để uy hiếp tỷ tỷ ta. Rất có khả năng Trấn Nam Vương sai lầm nối tiếp sai lầm. Trước tiên là câu kết với bọn chúng, bây giờ lại mạo phạm vương quyền, giờ lại tìm một quốc chủ giả, hoàn toàn trở thành một tên phản tặc đại nghịch bất đạo. Nghe rõ chưa Trấn Nam Vương? Ngươi tưởng tìm một quốc chủ giả đến đây là có thể lừa gạt được chúng ta sao? Ngươi thật sự cho rằng chúng ta và Đại Ti Mạnh đều là kẻ ngu ngốc sao? Các ngươi nói ta tìm một quốc chủ giả. Được thôi, vậy thì mời Đại Ti Mạnh đến nói cho các ngươi biết, người này rốt cuộc là thật hay giả. Bị vạch trần rồi thì bắt đầu nói năng lung tung, đây chính là giả. Cần gì phải đợi Đại Ti Mạnh đến vạch trần đó là quốc chủ thật? Điều này sao có thể như vậy được? Trấn Nam Vương căn bản không có năng lực bắt cóc quốc chủ, làm sao có thể mang quốc chủ thật đến đây? Năng lực của ta căn bản là các ngươi không thể tưởng tượng nổi. Tuy nhiên, chỉ cần Diệp Vô Song thừa nhận là được rồi. Tiếp theo, các ngươi hãy chờ chịu xét xử đi. Đại Ti Mạnh, ngài nhìn nhầm rồi. Hắn tuyệt đối không phải là quốc chủ. Ngài đừng để Trấn Nam Vương loại gian tà này lừa gạt. Đó chính là quốc chủ. Quốc chủ đại hạ kế thừa hoàng vị, chính là người được trời chọn cho đại hạ. Khí vận hộ thân sẽ hình thành một đạo long văn, ở cổ là khí vận long văn, bất kỳ ai cũng không thể mô phỏng. Phượng huyết kiếm của nàng có thể cảm ứng được sự tồn tại của khí vận long văn. Người khác có lẽ không nhận ra quốc chủ đại hạ, nhưng nàng, Diệp Vô Song tuyệt đối có thể nhận ra. Trấn Nam Vương, người uy hiếp thiên tử để ra lệnh cho chư hầu, quả thật là đại nghịch bất đạo. Ta vẫn không hiểu Trấn Nam Vương rốt cuộc đã làm thế nào. Hiện tại quốc chủ đang trong tay ta, ta mới là thiên đạo của đại hạ, còn ngươi chính là kẻ nghịch thiên. Ta đã làm thế nào hả? Rất đơn giản, bởi vì sau lưng ta có một thứ ngay cả toàn bộ đại hạ cũng không thể chống lại. Một đồng minh hùng mạnh. Bọn họ giúp ta kiềm chế triệu quân bên cạnh quốc chủ cùng tứ đại chiến thần, sau đó sắp xếp cao thủ đỉnh cấp tập kích hoàng cung. Lúc bắt hắn, quả thật chẳng tốn chút sức nào. Hoàng thúc, niệm tình huynh đệ cốt nhục giữa hai chúng ta, nếu ngươi chịu hồi tâm chuyển ý, ta còn có thể nương tay với ngươi. Nếu ngươi vẫn cố chấp không tỉnh ngộ, thì đừng trách ta không niệm tình. Thôi đi, mạng nhỏ của ngươi hiện đang nằm trong tay ta, còn nói khoan dung với ta. Sinh tử của ngươi hiện tại đều do ta nắm giữ, chẳng khác nào cá nằm trên thớt, còn dám lớn tiếng với ta. Trấn Nam Vương, đừng sai càng thêm sai, mau thả quốc chủ ra. Ta sắp lên ngôi hoàng đế rồi, một bước lên trời rồi. Ngươi không cản được ta đâu, ngươi không thể cản ta. Hiện tại Trấn Quốc Ngọc Tỷ trong tay, thánh chỉ ta muốn viết thế nào thì viết thế ấy. Từ giờ trở đi, ngươi không còn là Đại Ti Mạnh nữa. Hình Thiên Ti cũng giải tán tại chỗ. Ta tuyên án ngươi lăng trì xử tử, ngàn đao róc xương. Lên cho ta. Ngươi nói nhiều như vậy, ngươi căn bản không có năng lực đối phó với ta. Dù ngươi mặc long bào, dùng ngọc tỷ, dựa vào âm mưu quỷ kế, cũng không thể ngồi lên ngôi vị đại hạ chi chủ. Thật là vô lý. Ta có ngọc tỷ ở đây, có thể thu hồi tất cả quyền hạn của ngươi. Sinh tử ấn, phượng huyết kiếm, kim lưu y, trở về. Diệp Vô Song, lúc trước ngươi dùng sinh tử ấn thu hồi kháo sơn lạnh của ta, bây giờ Trấn Quốc Ngọc Tỷ trong tay, sinh tử ấn của ngươi, phượng huyết kiếm, kim lưu y đều sẽ bị thu hồi. Người với người khác nhau, ta vẫn có thể nương tay với ngươi. Quyền hạn của ngươi là do đại hạ quốc chủ ban cho. Tất cả bảo vật của Hình Thiên Ti ngươi trước Trấn Quốc Ngọc Tỷ đều phải phụ phục xuống, cúi đầu. Đừng giãy giụa nữa, ngoan ngoãn đem những bảo bối này giao ra đây. Không có phượng huyết kiếm, ta xem ngươi làm sao chống lại ta. Trấn Quốc Ngọc Tỷ có thể trấn áp tất cả thần khí của đại hạ, nay muốn cưỡng ép thu hồi phượng huyết kiếm, Đại Ti Mạnh căn bản không thể chống lại. Nếu Đại Ti Mạnh mất phượng huyết kiếm, thực lực sẽ bị giảm sút rất nhiều. Đến lúc đó, không chỉ chúng ta sẽ bị Trấn Nam Vương mặc sức trà đạp,
mà ngay cả quốc chủ bệ hạ cũng sẽ bị hắn hãm hại. Đây là khí vận Phượng Văn, giống với khí vận Long Văn của ta. Đại Ti Mạnh trước đây vì chống lại bọn chúng đã liều mạng, được quốc vận đại hạ âm thầm gia trì, không chỉ trọng sinh Phượng huyết kiếm, hóa khí vận này thành Phượng Văn để bảo vệ Đại Ti Mạnh. Vốn dĩ chỉ có khí vận trên người đại hạ quốc chủ, vậy mà bây giờ lại rơi vào trên người Đại Ti Mạnh. Chẳng phải điều này chứng tỏ tỷ tỷ ta có tư cách kế thừa ngôi vị quốc chủ sao? Nói nhảm. Đàn bà đó lấy tư cách gì kế thừa ngôi vị? Hơn nữa, thậm chí còn không có huyết thống hoàng tộc, chỉ dựa vào một Long Văn mà có thể làm hoàng đế. Hoàng vị đại hạ các ngươi liệu có nực cười quá không? Hoàng vị không liên quan đến huyết thống, chỉ cần tâm hướng về đại hạ, khí vận gia thân mới có tư cách kế thừa hoàng vị. Kẻ như ngươi dựa vào mưu mô quỷ kế, đùa bỡn quyền thuật sẽ không được bách tính và trời cao công nhận. Cho nên ngươi căn bản không xứng trở thành đại hạ chi chủ. Cái thứ khí vận gia thân khốn kiếp gì đó đều là thứ hư vô. Hôm nay chỉ cần diệt trừ các ngươi, ta chính là chủ của đại hạ. Cao thủ trấn Nam Vương phủ, tất cả xông lên cho ta. Trấn Quốc Ngọc Tỷ ở đây, ai dám tiến lên? Thật vô lý, ta đường đường trấn Nam Vương lại bị một miếng ngọc nát áp chế sao? Trấn Quốc Ngọc Tỷ là thần khí đệ nhất đại hạ, là khí cụ của quyền lực. Ngay cả ta đối mặt với Ngọc Tỷ cũng chỉ có thể thần phục. Hoàng thúc, hãy quay đầu đi. Hoàng vị không phải thứ người có thể chạm vào. Người cùng đám chuột nhắt này câu kết với nhau, chẳng khác nào bảo hổ lột da. Đừng hòng, đại hạ chi chủ phải thuộc về ta. Bây giờ người và tiện nhân Diệp Vô Song chiếm thượng phong thì cũng đừng có đắc ý. Đồng minh hùng mạnh phía sau ta còn chưa ra tay, huống chi Ngọc Tỷ trấn quốc này có thể áp chế được người đại hạ, không động được đến bọn họ đâu. Đúng vậy, hiện nay những tông sư đỉnh cấp của Đông Doanh ta đều ở đây. Với thực lực của họ, trừ phi các người đại hạ, 4 đại chiến thần và Diệp Vô Song cùng liên thủ, nếu không thì không thể chiến thắng được. Võ sĩ của tứ đại gia tộc là nền tảng tối hậu của cả Đông Doanh. Kình Thiên Ti và Diệp Vô Song đều không thể ngăn cản được, huống chi năng lực của phụ thân ta không hề thua kém sư phụ ta. Có ông ấy ở đây, Diệp Vô Song chỉ có thể ngoan ngoãn chầu trời. Y Đằng Hiền Nhị đã đạt đến thần cảnh, ông ta ra tay thì vẫn có thể diệt trừ Diệp Vô Song. Chỉ diệt trừ Diệp Vô Song thì quá vô vị. Hay là chúng ta chơi một ván lớn? Diệp Vô Song, ngươi và ta đánh cược một phen thế nào? Đánh cược, ngươi và ta quyết đấu một trận sống mái. Y Đằng Hiền Nhị, ngươi vượt quá giới hạn rồi. Ta cho ngươi đến đây là để trừ khử Diệp Vô Song, không phải để ngươi đến đây chơi cái trò cá cược gì đó. Ngươi lần này đến đây là để giúp ta chiếm lấy đại hạ, chứ không phải. Ngươi khốn kiếp, Y Đằng Hiền Nhị, ta cho ngươi đến đây là để giúp đỡ. Ngươi vậy mà dám làm trái lệnh ta, dám phản chủ. Phản chủ? Trấn Nam Vương, thuộc hạ của ngươi, ngay cả một kiếm của Diệp Vô Song cũng không đỡ nổi, hoàn toàn là một lũ phế vật. Ngươi muốn làm quốc chủ đại hạ, nhưng ngươi lại không được sự phù hộ của đại hạ. Ngay cả ông trời cũng không công nhận ngươi. Ngươi dựa vào cái gì mà làm chủ nhân của ta? Trấn Nam Vương, ngươi đừng quên, ban đầu chúng ta chỉ là giúp đỡ lẫn nhau. Bây giờ ngươi bảo chúng ta chém Diệp Vô Song, cũng phải trả một cái giá chứ. Hơn nữa ngươi chỉ là người đại hạ, dựa vào cái gì mà làm chủ nhân của chúng ta? Ngươi, các ngươi, được lắm. Lão Phu thật sự là mưu toan liều lĩnh. Nhưng mà các ngươi đừng vui mừng quá sớm. Phía sau ta còn có sự tồn tại mạnh mẽ mà các ngươi không biết đâu. Ta không quan tâm thế lực phía sau ngươi mạnh đến đâu, nhưng ngươi dám chắc hắn sẽ luôn hợp tác với ngươi không? Ngươi có ý gì? Còn ý gì nữa? Ta không quan tâm bọn họ là ai. Điều họ coi trọng chính là việc ngươi có thể đoạt được ngôi vị quốc chủ, mới chọn hợp tác với ngươi. Còn thực tế thì ngươi chỉ là một tên phế vật. Ngươi căn bản không đoạt được ngôi vị quốc chủ, mà giờ đây ta có thể làm được. Ngươi nói những kẻ sau lưng ngươi có vứt bỏ ngươi mà chọn hợp tác với ta không? Lũ các ngươi, cái lũ lật lọng các ngươi, chính ngươi chẳng phải cũng bán đứng lợi ích quốc gia, làm gian tế đó sao? Chúng ta
như nhau cả thôi. Các ngươi nói nhảm đủ chưa? Ta không thể nào đánh cược bất cứ điều gì với các ngươi. Muốn đánh thì đánh, dù có chảy hết giọt máu cuối cùng, ta cũng sẽ bảo vệ đại hạ. Thêm lời nhảm nhí nữa, ta lấy mạng quốc chủ của ngươi. Vô Song, mau dẫn người của ngươi đi. Núi còn cây sẽ còn, chẳng lo thiếu củi đốt. Cầm ngọc tỷ trấn quốc, triệu tập tứ đại chiến thần, đuổi lũ chuột nhắt đông doanh này ra khỏi đại hạ. Không được làm hại quốc chủ. Ngươi dù có đi, cũng chỉ có một mình ngươi trốn thôi. Nếu ngươi đi, ta sẽ đem quốc chủ đại hạ, cả Hình Thiên Ti của ngươi, và cả muội muội mà ngươi yêu quý nhất, lấy mạng toàn bộ, băm nhỏ cho chó ăn. Ngươi muốn đánh cược thế nào? Trong này ắt có âm mưu. Đại Ti Mạnh không thể ứng chiến. Ta tất nhiên biết trận chiến này ắt có âm mưu, nhưng ta cũng không thể trơ mắt nhìn các ngươi hy sinh. Hy sinh vì nước là vinh hạnh của ta. Không, ngươi còn một nhiệm vụ nữa. Nay đại hạ đã ở bên bờ vực sụp đổ, ngươi hãy đến Thiên Kiêu Điện tìm người đàn ông đó, nói với ông ấy ta thừa nhận ông ấy là cha ta, xin ông ấy quay về đại hạ cứu vớt chúng sinh. Đại Ti Mạnh yên tâm, La Sát nhất định hoàn thành nhiệm vụ. Muốn đi tìm viện binh sao? Mạng của Hình Thiên Ti các ngươi và mạng của quốc chủ các ngươi đều nằm trong tay chúng ta. Cầu cứu cũng vô ích thôi, đúng không? Không sai, dù là tứ đại chiến thần cũng không cứu được quốc chủ của các ngươi. Vô phương rồi. Đại hạ bây giờ đã là vật trong túi ta rồi. Nếu ta thắng trận này thì dù cứu binh mạnh đến đâu cũng vô ích. Phụ thân, người thật sự thả cô ta đi sao? Nếu các ngươi không để La Sát rời đi thì các ngươi cũng đừng hòng đánh cược với ta. Đến lúc đó đồng quy vu tận, ngươi cái gì cũng không có được. Bây giờ đại kế hoạch của ta là quan trọng nhất. Nếu ta thắng trận này thì Diệp Vô Song ngươi dù có bao nhiêu cứu binh cũng vô dụng. Ngươi muốn đánh cược thế nào? Vậy thì dùng chúng ta làm vật đặt cược. Thế nào? Hôm nay nếu ta thắng, ta sẽ cắt đôi đại hạ ngươi. Thế nào? Đại Ti Mạnh không thể đánh cược. Một khi đại hạ mất đi, cuối cùng sẽ thiên tai nhân họa liên miên. Người đại hạ sẽ trở nên yếu ớt đến cuối đời, bệnh tật triền miên. Kháo Sơn Vương nói không sai. Vô Song, mau đi đi. Đại hạ của ta gắn liền với vận mạnh của mỗi người dân đại hạ. Một khi mất đi, cả đại hạ sẽ trở thành dưỡng chất cho bọn đông doanh, sẽ gặp thiên tai liên tiếp, cuối cùng trở thành nô lệ của bọn chúng, mãi mãi bị chà đạp dưới chân. Vô Song, mau đi đi. Nếu ngươi không ứng chiến, ta sẽ lấy mạng hắn. Sau đó ta sẽ khơi dậy chiến sự. Đến lúc đó sẽ là cảnh sinh linh đồ thán. Đại hạ các ngươi cũng sẽ không có ngày nào yên ổn. Diệp Vô Song, vậy nên trận chiến này ngươi không thể trốn thoát. Đấu với ta, ít nhất ngươi còn có cơ hội thắng, phải không? Sai rồi, ta muốn chiến đấu. Chỉ có chiến đấu đến cùng mới có hy vọng chiến thắng. Nếu ta lâm trận bỏ chạy, bọn chúng vẫn sẽ xâm lược. Khi đó chiến hỏa lan tràn, người bị thương chính là bách tính. Diệp cô nương thật sự là nữ trung hào kiệt, lo cho nước lo cho dân. Nếu đã vậy thì chúng ta hãy quyết chiến. Cuộc chiến hôm nay, các vị tông sư đỉnh cấp ở đây, hãy trợ giúp ta một tay. Hôm nay nếu ta thắng trận này, nhất định sẽ dùng Thiên Tùng Vân Nha chém đứt đại hạ. Không ổn rồi, cao thủ đông doanh đang truyền toàn bộ công lực vào trong người Y Đằng Hiền Nhị. Sức mạnh của tỷ tỷ ta vốn đã suy giảm nhiều, mà Y Đằng Hiền Nhị lại có sức mạnh ngang ngửa với Liễu Sinh Kiếm Thánh. Bây giờ lại có thêm cao thủ truyền công cho hắn, tỷ tỷ ta càng không thể đánh lại. Không chỉ vậy, ngươi xem trên cổ hắn, khí vận văn thân là biểu tượng của quốc chủ và người kế vị. Đúng vậy, hắn không chỉ nhận được công lực truyền thừa của tất cả cao thủ, hắn chính là người kế vị quốc chủ. Y Đằng Hiền Nhị trở thành người kế vị quốc chủ thì sao chứ? Thiên Tùng Vân Nha kiếm và Phượng Huyết kiếm đều là khí vận thần kiếm, sử dụng nó uy lực cũng sẽ tăng gấp bội. Nhưng Đại Ti Mạnh cũng là người kế vị quốc chủ, nàng cũng có khí vận thần binh. Phượng Huyết kiếm, Thiên Tùng Vân Nha kiếm là trấn quốc thần kiếm của Đông Doanh Quốc, cũng là khí vận thần kiếm đỉnh cấp, cũng giống như kiếm hiên viên của đại hạ chúng ta. Nhưng kiếm Phượng Huyết lại không phải. Bây giờ công lực và vũ khí của Vô Song đều kém hơn bọn chúng. Việc này phải làm sao? Ngươi đã nghe rõ rồi chứ? Lần này ngươi chắc chắn thua. Bây giờ thắng bại vẫn chưa phân. Ngươi bây giờ nói lời này e là quá sớm rồi. Không ổn rồi, kiếm Phượng Huyết căn bản không phải đối thủ của Thiên Tùng Vân Nha. Sư tôn ta là cao thủ đệ nhất Đông Doanh, lại không có cách nào phát huy uy lực của Thiên Tùng Vân Nha. Còn phụ thân ta thì
khí vận hộ thân, ông ấy mới có thể đem uy lực của bảo kiếm trấn quốc phát huy đến mức tột cùng. Nay thiên thời địa lợi nhân hòa, cho đến binh khí đều là ưu thế thuộc về ta. Diệp Vô Song ngươi căn bản không có nửa phần thắng. Thôi được rồi, Diệp Vô Song, nếu ta là ngươi, bây giờ sẽ lập tức quỳ xuống đầu hàng, ít nhất còn giữ được mạng. Đại hạ sắp tiêu rồi, còn đánh đấm làm cái gì nữa? Xúc sinh nhà ngươi, thấy bọn giặc đông doanh chúng ức hiếp đại hạ chúng ta, chẳng lẽ không có chút áy náy nào sao? Nghịch tử, ngươi im miệng cho ta, đừng quên, ngươi là người đại hạ. Ai lại lên một con thuyền sắp chìm chứ? Đại hạ sắp tiêu đời rồi, nhưng mà kẻ tiêu đời trước nhất định là Diệp Vô Song, con tiện nhân đó. Đúng vậy, chỉ cần đánh bại Diệp Vô Song, người đại hạ sẽ biến thành người thường. Lúc này còn làm người đại hạ, chi bằng làm cầu cho chúng ta. Kiếm phượng huyết của ngươi sắp vỡ rồi, lần này nó sẽ không được lành lại nữa, bởi vì ngươi không đấu lại ta đâu. Cứ tiếp tục đấu thế này, ngươi và kiếm phượng huyết của ngươi đều sẽ tan xương nát thịt. Ta đã nói rồi, ta muốn vì đại hạ chảy hết giọt máu cuối cùng. Kiếm phượng huyết vỡ rồi, nó không còn cơ hội được lành lại nữa. Kiếm phượng huyết biến mất rồi, đại hạ bị suy yếu đi một phần. Ván này ta thắng. Phụ thân, thừa dịp nàng ta suy yếu, lấy mạng nàng ta rồi đoạt lấy long mạch của đại hạ. Được. Hiên viên. Vô Song, nhận kiếm. Kiếm hiên viên. Quốc chủ đại hạ bằng lòng giao bảo vật trấn quốc cho Diệp Vô Song ngươi. Chẳng lẽ ông ta muốn thoái vị sao? Quốc gia nguy cấp, đứng bên bờ tồn vong, nó đối với ta mà nói chỉ là biểu tượng của quyền lực. Kiếm hiên viên chỉ có trong tay Vô Song mới có thể phát huy được thần lực của nó để chống lại đám cường đạo tặc khấu các ngươi. Có hiên viên kiếm rồi thì Diệp Vô Song cũng chưa chắc là đối thủ của Y Đằng Hiền Nhị. Hoàng thúc, nếu đại hạ chúng ta chiến bại thì đối với thúc chẳng có chút lợi lộc gì. Bọn chúng lòng lang dạ sói sẽ chỉ diệt trừ chúng ta. Thúc hà tất phải nói những lời châm chọc này, nâng chí khí người khác, diệt uy phong của mình. Trấn Nam Vương cũng chỉ là ghen tị mà thôi. Thiên Tùng Vân Nha kiếm là phối kiếm của quốc vương đông doanh, hiên viên kiếm là phối kiếm của quốc chủ đại hạ ta. Quốc chủ thà đem hiên viên kiếm giao cho đại ti mạnh cũng không muốn giao cho ngươi. Đại hạ ta ngàn năm long mạch trải dài, hiên viên kiếm ẩn chứa ngàn năm long mạch chi lực của đại hạ, so với Thiên Tùng Vân Nha phải hơn một bậc mới đúng. Hiên viên kiếm quả thực là hơn một bậc, nhưng đáng tiếc cháu trai ta quá phế vật, khiến thần kiếm bị phủ bụi. Cho dù có hiên viên kiếm trong tay thì đã sao, vẫn đánh không lại ta. Thiên Tùng Vân Nha mới là mạnh nhất. Đây là chuyện gì vậy? Hiên viên kiếm chẳng phải là thiên hạ đệ nhất thần kiếm sao? Sao lại biến thành một thanh kiếm gì? Thanh kiếm này quả thật là tuyệt đỉnh thần kiếm, chỉ là nó vẫn đang trong trạng thái phong ấn thôi, chưa được mở phong ấn. Nó còn chẳng bằng độ sắc bén của một con dao gọt hoa quả nữa. Ngươi cho dù có hiên viên kiếm trong tay thì đã sao, ta vẫn đánh bại ngươi như thường. Thiên Tùng Vân Nha mới là mạnh nhất. Phụ thân, ta đã là nào mạnh hết đa, mau chém đầu ta đi, sẽ không còn ai dám chống lại chúng ta nữa. Được. Trấn Nam Vương, nếu tỷ tỷ ta thua, long mạch đại hạ bị đứt, bọn chúng giành được tất cả, chẳng lẽ ngươi lại trơ mắt nhìn cảnh tượng này sao? Ta biết, ngươi biết bí mật phá giải hiên viên kiếm, ta quả thật có biện pháp, cũng không muốn bọn chúng thắng được tất cả, chỉ là ta cũng không muốn Diệp Vô Song thắng. Phụ thân, thừa thắng xông lên lấy mạng ta, báo thù cho con và sư phụ. Đừng. Xin Trấn Nam Vương nói cho ta biết bí mật giải phong ấn hiên viên kiếm. Chỉ với chút thành ý này mà cũng muốn ta nói ra cách có thể giải trừ phong ấn hiên viên kiếm. Ta nguyện lấy hoàng vị làm vật đặt cược để đổi lấy bí mật. Được. Bản vương chỉ chờ câu nói này của ngươi. Chỉ cần ngươi bằng lòng nhường ngôi lại cho ta, bí mật này nói ra cũng chẳng hại gì. Muốn mở phong ấn hiên viên kiếm,
phải dùng máu tim của người thân nhất để giải trừ máu tim. Là máu ở tim đó. Muốn cho thanh hiên viên kiếm vô địch thiên hạ lại tỏa sáng rực rỡ, khôi phục lại sự sắc bén, thì phải lấy mạng chính người thân thiết nhất của mình. Ta không lừa các ngươi đâu. Thì ra là vậy. Hóa ra thanh hiên viên kiếm này vĩnh viễn không thể giải phong ấn. Diệp Vô Song, người thân thiết nhất của ngươi, chẳng phải là muội muội ruột của ngươi sao? Ngươi nỡ lấy mạng sao? Nàng ta chắc chắn là không nỡ. Muội muội này là do nàng ta liều mạng cứu về. Nếu nàng ta không nỡ, vậy những lời nàng ta luôn miệng nói vì đại hạ, nguyện hiến dâng tất cả, đều là những lời giả dối đến cùng cực. Vốn dĩ là một nữ nhân giả tạo. Cái gì mà đại nghĩa diệt thân? Sao nàng ta có thể nỡ lấy mạng muội muội của mình? Phụ thân, trận này người nhất định phải thắng. Làm sao Diệp Vô Song nỡ dùng chính muội muội ruột của mình để giải trừ phong ấn? Mau lấy đầu nàng ta đi, cướp lấy hiên viên kiếm, tránh đêm dài lắm mộng. Được. Tỷ tỷ, đừng chần chừ nữa. Tỷ không thể thua. Mau lấy mạng muội đi để giải phong ấn cho hiên viên kiếm. Nhanh lên. Không, ta biết ngay mà. Ngươi không nỡ lấy mạng muội muội ruột của mình. Cái gì mà đại nghĩa quốc gia? Sao có thể so sánh với muội muội ruột của ngươi? Người đại hạ chính là như vậy, miệng luôn nói vì nước vì dân, thực chất chỉ là ích kỷ. Huệ Tử tiểu thư, cô đừng kích động nàng ta nữa. Nếu nàng ta nổi máu liều lĩnh, thật sự cho muội muội mình một kiếm giải phong ấn thì phiền phức rồi. Nàng ta liều mạng cũng muốn cứu con tiện nhân Diệp Hiểu Tuyết này. Sao nàng ta có thể tự tay lấy mạng muội muội mình? Điều này còn tàn nhẫn hơn lấy mạng chính mình. Cho dù nàng ta thật sự ra tay thì đã sao? Chỉ là một thanh kiếm gì mà thôi. Giải phong ấn rồi cũng không đánh lại Thiên Tùng Vân Nha. Cái gì mà thiên hạ đệ nhất kiếm, chỉ là bọn chúng khoác lác thôi. Đúng vậy, đại hạ bọn ngươi cứ thích khoác lác. Cái gì mà văn minh đại hạ, lửa cháy rực rỡ, ngàn năm vô song, kỳ thực chính là lũ người các ngươi tự mình thổi phồng. Còn về thanh hiên viên kiếm của ngươi, kỳ thực chỉ là một thanh đồng nát sắt vụn. Tỷ mau ra tay đi. Tỷ không thể. Muội biết tỷ thà mất mạng cũng không muốn làm muội bị thương, nhưng giờ đại hạ đã đến thời khắc cuối cùng. Muội không chỉ là muội muội của tỷ, muội cũng là người đại hạ. Quốc gia hưng vong, không chỉ có bậc trượng phu mới có trách nhiệm, một tiểu nữ tử như muội cũng có trách nhiệm tương tự. Nếu tỷ không chịu ra tay, vậy muội tự mình ra tay. Muội là người thân duy nhất của tỷ. Tỷ không thể mất muội. Tỷ, nếu hôm nay tỷ thua, vô số người đại hạ sẽ mất đi người thân của mình. Quốc gia hưng vong, ai cũng có trách nhiệm. Đây là đạo lý tỷ dạy muội. Muội đừng rời xa ta. Tỷ không thể thua. Trấn chỉnh lại tinh thần, nhất định phải thắng. Hiên viên kiếm sắp được giải phong ấn rồi sao Hoàng thúc? Tại sao hiên viên kiếm vẫn chưa được giải phong ấn? Không đúng, ta không nhớ nhầm mà. Ta đoán không sai. Thanh hiên viên kiếm này chính là một trò lừa bịp. Cái gì mà thần kiếm ngàn năm, kỳ thực nó chỉ là một đống đồng nát sắt vụn. Chỉ có Thiên Tùng Vân Nha của đông doanh chúng ta mới là thần kiếm đệ nhất thiên hạ. Ta hiểu rồi. Sở dĩ hiên viên kiếm chưa được giải phong ấn là bởi vì người Diệp Vô Song yêu thương sâu sắc. Không chỉ có muội muội của nàng còn lo cho thiên hạ, lo cho Hình Thiên Ti. Có lẽ để người của Hình Thiên Ti hiến máu mới có thể giải phong ấn được thanh kiếm này. Hoàng thúc, ông rõ ràng là đang lừa gạt. Ngay từ đầu ông đã muốn dùng lời nói dối để Vô Song lấy mạng muội muội của nàng, rồi nhân cơ hội diệt trừ toàn bộ Hình Thiên Ti để loại bỏ hết thảy chướng ngại vật của ông. Đúng không? Ta đã cướp cả hoàng vị của ngươi rồi, còn muốn đại hạ diệt vong làm gì? Tin hay không tùy các ngươi. Diệp Vô Song, ta thật sự rất khâm phục ngươi. Ngươi biết rõ sẽ bỏ mạng mà vẫn muốn quyết chiến với ta đến cùng. Một người như ngươi bỏ mạng thật đáng tiếc. Gia nhập chúng ta đi. Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Dừng tay, thả Đại Ti Mạnh ra. Đại Ti Mạnh, Dương Lâm bất tài, không thể giúp ngươi lấy mạng địch. Hôm nay hiên viên kiếm để giải trừ phong ấn còn cần máu của Hình Thiên Ti. Hôm nay ta sẽ dùng máu của ta. Đồ ngu, các ngươi đều bị Trấn Nam Vương lừa rồi. Hiên viên kiếm này chỉ là một đống đồng nát,
Cho dù có bao nhiêu máu cũng không thể đánh thức nó. Lão già này đi cũng đáng đời. Cứng đầu cứng cổ, sống cũng chỉ làm ta thêm bực mình. Đại Tim Mạch, xin lỗi, ta đã nuôi dạy ra đứa con bất hiếu này, khiến tiểu thư Hiểu Tuyết phải chịu bao nhiêu đau khổ, lại còn nuôi dạy ra một tên bán nước. Hôm nay ta sẽ lấy thân phận người của Hình Thiên Ti tế máu cho thần kiếm, hy vọng có thể chuộc tội, càng hy vọng có thể đánh thức Hiên Viên Kiếm. Cha nó ơi! Hiên Viên Kiếm, người hãy tỉnh lại đi, cứu lấy đại hạ của chúng ta. Đại hạ không thể diệt vong nếu thần kiếm có linh. Xin hãy giúp Đại Tim Mạch một tay. Không, một lũ ngu xuẩn. Cho dù tất cả các ngươi đều dâng mạng thì Hiên Viên Kiếm cũng sẽ không thức tỉnh đâu. Tại sao lại như vậy? Thiên mệnh không thuộc về đại hạ, thần kiếm không thể giải phong ấn. Chúng ta thua rồi. Nhưng người đại hạ chúng ta từ trước đến nay đều sẵn sàng xả thân vì nước, cho dù phải bỏ mạng cũng phải chiến đấu đến cùng, thiêu thân bằng lửa. Y Đằng Hiền Nhị, tới đi. Ta đã nói rồi, máu chảy nhiều hơn nữa cũng vô ích thôi. Diệp Vô Song, dù ngươi có chống cự thế nào cũng vô ích thôi. Hôm nay ta sẽ tiễn ngươi xuống địa phủ để ngươi cảm nhận Thiên Tùng Vân Nha của ta sắc bén đến nhường nào. Đó cũng là vinh hạnh của ngươi. Hiên Viên Kiếm vậy mà thật sự được giải phong ấn rồi. Không thể nào. Thanh kiếm này có máu của người thân yêu nhất của ta, lại có thêm máu của những người chính nghĩa. Máu của người đại hạ không ngừng chảy, ý chí không ngừng kiên cường. Giờ mà không giải phong ấn thì còn đợi đến bao giờ? Cho dù Hiên Viên Kiếm được giải phong ấn thì đã sao? Sức mạnh của cha ta vượt xa ngươi. Cha, mau lấy mạng cô ta đi, đoạt lấy long mạch, đoạt lấy đại hạ, để đông doanh chúng ta vạn sự hưng thịnh. Tất cả xông lên cho ta, lấy mạng Diệp Vô Song. Đông doanh vạn tuế. Y Đằng Hiền Nhị đã bị diệt trừ, cao thủ đông doanh toàn bộ bị tiêu diệt. Các ngươi thua rồi. Cha, đại hạ quả thực bách chiến bách thắng. Phụ thân, không phải đại hạ bất khả xâm phạm, mà là kẻ xâm lược tất sẽ diệt vong. Chính là kết cục của kẻ xâm lược. Để giải phong ấn Hiên Viên Kiếm, Hiểu Tuyết và Hình Thiên Ti xả thân dâng máu. Bây giờ chính là lúc nợ máu trả bằng máu. Ngươi không thể lấy mạng ta. Phụ thân ngươi đã bỏ mạng, Thiên Tùng Vân Nha cũng đã gãy, cao thủ của tứ đại gia tộc đều bị ta một kiếm diệt trừ. Các ngươi sớm đã không còn át chủ bài. Cho dù chúng ta thua, hiện tại quốc chủ đại hạ là Trấn Nam Vương. Trấn Nam Vương căn bản không có tư cách làm quốc chủ. Hắn vốn là kẻ bán nước, càng không được đại hạ công nhận. Thế nhưng cháu trai tốt của ta đã truyền ngôi vị của hắn cho ta rồi. Nếu không phải ta giúp ngươi giải phong ấn Hiên Viên Kiếm thì ngươi bây giờ đã là một cái xác rồi. Cả đại hạ đều sẽ loạn lạc. Đây cũng là giao dịch giữa ta và hắn mà. Trấn Nam Vương vừa rồi chỉ là quyền nghi chi kế. Kẻ tiểu nhân thông đồng với địch, bán nước như ngươi không có tư cách kế thừa hoàng vị. Đường đường là nhất quốc chi chủ lại nuốt lời. Nhưng ta không quan tâm. Ngươi có biết bây giờ các ngươi đang ở đâu không? Giang Nam, địa bàn của ta đấy. Ngoài ra, tứ đại gia tộc đông doanh chúng ta tuyên bố sẽ toàn lực phó tá Trấn Nam Vương. Phụ thân ngươi vừa rồi còn bảo ta là phế vật. Sao bây giờ ngươi lại muốn đầu hàng ta? Diệp Vô Song đã lấy mạng sư phụ và phụ thân của ta, bây giờ chỉ có ngài mới có thể báo thù cho ta. Hơn nữa, cao thủ của tứ đại gia tộc đông doanh đều đã tổn thất hầu như toàn bộ.
Chúng ta cần sự che chở của ngài. Nhưng ta dựa vào đâu mà che chở cho ngươi? Tứ đại gia tộc thống trị toàn bộ Đông Doanh. Cho dù cao thủ ở đây bị tiêu diệt, chúng ta vẫn có thể bảo vệ trấn Nam Vương, giữ vững ngôi vị quốc chủ. Không sai, có trấn Nam Vương và tứ đại gia tộc liên thủ, ai có thể cản? Không sai, thế lực sau lưng ta rất mạnh. Nhưng mà có các ngươi nguyện ý đầu hàng ta dĩ nhiên là sẽ không chối từ. Diệp Vô Song, bây giờ Đông Doanh đều ở dưới sự che chở của ta. Ngươi lui xuống, đợi lát nữa ngươi giao hiên viên kiếm ra. Thanh kiếm này là của quốc chủ, ngươi sao có thể tùy tiện sử dụng? Ngại quá, ta không công nhận ngươi làm quốc chủ. Hiện giờ toàn bộ đại hạ chỉ có Vô Song mới có tư cách kế thừa hoàng vị, huống chi các ngươi đã không còn bất kỳ con bài nào nữa. Với thực lực của các ngươi, căn bản không phải đối thủ của Vô Song. 4 đại gia tộc Đông Doanh chúng ta dốc hết toàn lực, cho dù không thể diệt trừ các ngươi, nhưng ít nhất sẽ khiến các ngươi trọng thương, thương tích đầy mình. Lũ man di, sao biết sự cường thịnh và sức mạnh đại hạ ta? Kẻ xâm lược nếu dám đến xâm phạm, nhất định khiến cho các ngươi có đi không về. Không sai, nếu không phải ngươi dùng quỷ kế bắt ta lại, chỉ bằng các ngươi, đám người Đông Doanh cũng dám vọng tưởng trà đạp ta. Tứ đại chiến thần đâu? Tứ đại chiến thần? Sao có thể? Ta không phải đã lệnh cho người của Thiên Kiêu Điện kiềm chế bọn họ sao? Sao bọn họ lại rảnh rỗi đến cản đường? Xong rồi, toàn bộ xong rồi. Tứ đại chiến thần này mỗi người đều là cao thủ đỉnh cao, phía sau bọn họ còn có Triệu Hùng binh. Đây chính là lực lượng mạnh nhất của đại hạ. Bọn họ bây giờ đến Giang Thành, trấn Nam Vương. Trấn Nam Vương xong đời rồi. Xong rồi. Thanh Long hộ giá chậm trễ. Thanh Long, xin quốc chủ thứ tội, xin đại ti mạnh thứ tội. Điều này không thể nào, không có gì là không thể. Ngươi còn không mau buông tay chịu trói. Trấn Nam Vương, cao thủ thần bí sau lưng ngươi đã rút lui trước, cho nên chúng ta mới có thể rảnh tay giải cứu quốc chủ. Khốn kiếp, Thiên Kiêu Điện dám chơi ta. Rốt cuộc chuyện này là sao? Nhưng các ngươi vẫn đến muộn. Nếu các ngươi đến sớm một khắc, muội muội ta và huynh đệ Hình Thiên Ti đã không hy sinh. Bọn cẩu tặc này hại đồng bào ta, xâm phạm lãnh thổ ta. Lần này ta nhất định sẽ tự mình dẫn Triệu Hùng binh tiêu diệt bọn chúng hoàn toàn. Máu trả bằng máu. Trấn Nam Vương, chúng ta là đồng minh. Bây giờ tứ đại chiến thần và Triệu Hùng binh đều đến rồi. Muốn diệt ta, ngươi phải ra tay đi. Trấn Nam Vương, ngươi mưu phản phạm thượng, tội đáng xử tử. Hắn bây giờ ngay cả bản thân cũng khó bảo toàn, sao có thể cứu được ngươi? Không sai, chúng ta đến đây, nhiệm vụ đầu tiên chính là thanh toán cuộc nổi loạn của trấn Nam Vương phủ. Muốn thanh toán ta không dễ dàng như vậy đâu. 4 vị chiến thần các ngươi bây giờ quỳ xuống thần phục ta vẫn còn kịp. Trấn Nam Vương, ngươi bây giờ đã là cá trên thớt, vậy mà còn dám bắt chúng ta thần phục. Ta chỉ cần tùy tiện gọi vài cao thủ là có thể kiềm chế các ngươi ở bên ngoài, càng có thể ở trong hoàng cung đem hắn đưa ra ngoài. Ngươi nói ta dựa vào cái gì? Cao thủ trấn Nam Vương phủ không có thực lực này. Kẻ đứng sau lưng ngươi quả thực tay mắt thông thiên. Không tệ, người đứng sau ta là truyền thuyết trong truyền thuyết, Thiên Kiêu Điện. Trấn Nam Vương, ngươi lại dám cấu kết với Thiên Kiêu Điện sao? Đúng vậy, Thiên Kiêu Điện vô địch thiên hạ. Người sáng lập Diệp Thiên Kiêu không chỉ là người đứng đầu đại hạ trước đây, còn từng là người tranh giành ngôi vị quốc chủ với ngươi. Năm đó quốc chủ là con trai của Tiên quốc chủ, trời sinh có khí vận Long Văn hộ thể. Còn Diệp Thiên Kiêu là chiến thần số 1 đại hạ. 30 năm trước, Diệp Thiên Kiêu một mình dẫn 3.000 thiết kỵ quét sạch Triệu liên quân, mở ra vạn thế thái bình cho đại hạ. Khí vận hộ thể đồng thời cũng hình thành khí vận Phượng Văn, giống như nàng vậy. Thế nhưng đại ca ta, Tiên quốc chủ đại hạ, đang định truyền ngôi quốc chủ cho Diệp Thiên Kiêu thì gia đình Diệp Thiên Kiêu bị kẻ thù hãm hại,
toàn bộ bỏ mạng. Chỉ có một đứa con gái đã mất tích. Diệp Thiên Kiêu từ bỏ ngôi vị quốc chủ để đi tìm con gái, nản chí ngã lòng nên đã rời khỏi đại hạ. Sau đó sáng lập Thiên Kiêu Điện, trở thành thế lực số 1 toàn cầu. Diệp Thiên Kiêu quả thật là người đứng đầu đại hạ. Võ công cái thế, đã đạt đến cảnh giới khắc chế thần, nhưng hắn quá kiêu ngạo, khát máu thành tính, mới gây ra đại họa như vậy. Sao ta nghe người của Thiên Kiêu Điện nói là ngươi vì muốn đoạt quyền, cấu kết ngoại địch, hãm hại Diệp Thiên Kiêu, sát hại cả nhà hắn, sau đó lại đổ tội cho kẻ thù. Diệp Vô Song, bây giờ ngươi cũng có khí vận Phượng Văn, cũng là người đứng đầu đại hạ, uy hiếp đến địa vị của hắn. Đừng thấy hắn bề ngoài cung kính với ngươi, ngoan ngoãn tuân theo, không chừng ngày nào đó hắn sẽ giống như đối phó với Diệp Thiên Kiêu, đâm người một đao. Chuyện năm xưa chỉ là ngoài ý muốn, ngươi đừng ngậm máu phun người. Ta lười phí lời với ngươi. Ta đây, niệm tình chú cháu chúng ta, cho ngươi một cơ hội, quỳ xuống cùng tứ đại chiến thần thần phục ta. Nếu không, đừng trách ta trở mặt vô tình. Có ta ở đây, ngươi đừng hòng động vào một sợi tóc của quốc chủ. Chúng ta cũng sẽ thể liều mạng bảo vệ quốc chủ. Nếu đã vậy, Tu La sứ giả, cao thủ của Thiên Kiêu Điện, vậy thì tất cả hãy cùng xuống mồ đi. Cao thủ mạnh nhất của Thiên Kiêu Điện, Tu La sứ giả, nàng chính là kẻ ngăn cản tứ đại chiến thần của ta, cao thủ bí ẩn. Không ngờ đường đường đại ti mạnh lại nhớ danh hiệu Tu La của ta. Đúng vậy, ta chính là Tu La sứ giả của Thiên Kiêu Điện. Tuy nhiên, không hẳn là cao thủ mạnh nhất. Điện chủ trí cao của Thiên Kiêu Điện ta, Diệp Thiên Kiêu, mới là người mạnh nhất. Tu La đại nhân, ngài cuối cùng cũng đến rồi. Trước đó không phải đã bảo ngài đi kiềm chế tứ đại chiến thần sao? Sao lại rút lui rồi? Thiên Kiêu Điện có đại sự xảy ra, triệu tập chúng ta lại. Điện chủ có lệnh bảo chúng ta đi hỗ trợ. Thiếu điện chủ đang gặp nạn ở đại hạ. Không bao lâu nữa, điện chủ sẽ đích thân đến, tự mình giải quyết rắc rối cho thiếu điện chủ. Thiếu điện chủ, Diệp Thiên Kiêu chỉ có một nữ nhi, đều tìm kiếm không thấy. Chẳng lẽ đã tìm thấy rồi sao? Đúng vậy, điện chủ đã tìm được nữ nhi của mình, đồng thời phong nàng làm thiếu điện chủ. Đợi lão nhân ra đến, sẽ đích thân tuyên cáo thiên hạ. Tốt, vậy nếu đã như thế, đợi sau khi ta đăng cơ, ta nhất định sẽ đích thân đến chúc mừng. Cung chúc điện chủ, phụ tử đoàn viên. Thực tế Diệp Thiên Kiêu đã tìm được nữ nhi của mình từ lâu, chỉ là nữ nhi của ông oán hận ông, năm đó chỉ lo tranh đoạt ngôi vị quốc chủ mà bỏ bê gia đình, mới dẫn đến mẫu thân bị hại. Bao nhiêu năm nay, nữ nhi của ông ta chưa từng tha thứ cho ông, nay nhận ông làm phụ thân, cũng chỉ là vì cứu đại hạ mà thôi. Nói bậy, nói như ngươi là nữ nhi của điện chủ vậy. Tu La đại nhân, chúng ta đừng nói nhảm với bọn họ nữa. Ngươi đã đến rồi, toàn lực ủng hộ ta giành lấy ngôi vị quốc chủ. Đợi ta đăng cơ, nhất định sẽ không thiếu chỗ tốt cho Thiên Kiêu Điện. Được, vậy ta sẽ toàn lực giúp ngươi quét sạch chướng ngại vật. Đến lúc đó, Thiên Kiêu Điện muốn một nửa đại hạ, ta còn muốn quốc khố 3 phần tài sản của đại hạ ngươi. Không thành vấn đề, chỉ cần ngươi giúp ta đánh bại đám địch nhân này. Đừng nói đến 3 phần quốc khố, cho dù là 5 phần cũng không thành vấn đề. Được thôi, Tu La, ngươi tự ý lợi dụng lực lượng của Thiên Kiêu Điện giúp đỡ Trấn Nam Vương mưu đồ muốn đại hạ, mưu cầu lợi ích cho bản thân. Diệp Thiên Kiêu có biết không? To gan, ai cho phép ngươi trực tiếp gọi đại danh của điện chủ? Đại hạ ta không cho phép bất kỳ ngoại địch nào xâm phạm, cho dù là Thiên Kiêu Điện của ngươi cũng không được. Vậy sao? Vậy hôm nay ta sẽ san bằng đại hạ, dọn dẹp sạch sẽ đám rác rưởi này, cho các ngươi thấy về sự lợi hại của Thiên Kiêu Điện. Tu La, nếu ta là ngươi, bây giờ lập tức dẫn những người này rời đi, đồng thời quay về tạ tội với điện chủ của ngươi. Nếu không, tự gánh lấy hậu quả. Hậu quả? Ta muốn xem hậu quả là gì. Hậu quả chính là mất mạng không có chỗ chôn. Diệp Vô Song, ngươi đừng tưởng mình là vô địch thiên hạ. Dù ngươi có nắm giữ Hiên Viên kiếm, thì ngươi cũng không thể chống lại Tu La đại nhân của chúng ta, càng không thể chống lại Thiên Kiêu Điện. Ta muốn dạy dỗ cô ta
căn bản không cần động thủ. Theo ta thấy, nữ nhân này đã bị uy nghiêm của Thiên Kiêu Điện dọa sợ, cho nên mới ở đây nói nhăng nói cuội. Ta thấy, ta chính là ngu muội, căn bản không biết sự lợi hại của Thiên Kiêu Điện. Thiên Kiêu Điện ta diệt vô số quốc gia, đại hạ nho nhỏ, chúng ta căn bản không để vào mắt. Hôm nay ta không hiểu quy củ, vậy chúng ta phải dạy dỗ cô ta, cho cô ta biết uy phong của Thiên Kiêu Điện ta là từ đâu mà có. Bảo vệ quốc chủ, không biết tự lượng sức mình. Tiện nhân, ngươi dám động thủ với ta? Động thủ với ta chính là tuyên chiến với Thiên Kiêu Điện chúng ta. Bây giờ quỳ xuống nhận lỗi, ta còn có thể cho ngươi một con đường sống. Nếu không, ta sẽ huyết tẩy toàn bộ đại hạ. Ngay cả ta mà ngươi còn không đánh lại thì đừng ở đây sủa bậy nữa. Ngươi thắng ta thì đã sao? Đến trước mặt điện chủ, ngươi chẳng là gì cả. Diệp Vô Song, ta khuyên ngươi nên nhanh chóng đầu hàng. Đợi Diệp Thiên Kiêu đến thì dù có thiên binh thiên tướng từ trên trời đáp xuống cũng sẽ không ai cứu được ngươi đâu. Vậy thì cứ để hắn ta đến. Đúng lúc ta đang muốn được thấy thiên uy của hắn ta. Thật là không biết điều. Điện chủ đã đến Giang Thành. Hôm nay đám người các ngươi không một ai chạy thoát. Diệp Thiên Kiêu cũng đã đến Giang Thành. Hắn đến làm gì? Điện chủ đến để hỗ trợ con gái mình. Giang Thành nhỏ bé này, vậy mà có kẻ không biết điều dám cả gan xúc phạm thiếu điện chủ. Điện chủ nổi giận, có thể khiến cả đại hạ phải tắm trong gió tanh mưa máu. Bây giờ quỳ xuống vẫn còn kịp đấy. Công lực của Diệp Thiên Kiêu sánh ngang thần ma, cũng là người đứng đầu thiên hạ. Còn có Thiên Kiêu Điện dưới trướng hắn, cũng là thế lực lớn nhất trong và ngoài nước. Nếu hắn xâm chiếm đại hạ ta thì dù là ta cũng bất lực ngăn cản. Yên tâm, năm xưa điện chủ và ngươi tranh giành ngôi vị quốc chủ, cuối cùng ngậm ngùi rời đi. Hôm nay đến đây nhất định sẽ tính nợ cũ năm xưa cho rõ ràng. Các ngươi không một ai chạy thoát. Quốc chủ yên tâm, Diệp Thiên Kiêu không có hứng thú với ngôi vị quốc chủ. Tiện nhân, 3 lần 7 lượt xúc phạm điện chủ. Thật sự nghĩ tu la ta không trị được các ngươi sao? Còn không mau quỳ xuống. Kẻ nên quỳ xuống chính là các ngươi, bởi vì thiếu điện chủ mà các ngươi vẫn luôn mồm gọi chính là ta. Diệp Vô Song, ngươi điên rồi sao? Cô ta chỉ biết mình là đại tim mạnh, lại không biết Diệp Thiên Kiêu có thể nắm giữ sinh tử của người trong thiên hạ. Dám mạo danh thiếu điện chủ, đây chính là tử tội trong tử tội. Người đâu? Tranh thủ lúc điện chủ chưa đến, bắt cô ta lại cho ta, băm nhỏ cho chó ăn. Súc sinh, ngươi muốn băm nhỏ ai cho chó ăn? Diệp Thiên Kiêu, điện chủ Thiên Kiêu Điện. Diệp Thiên Kiêu, bẩm điện hạ, tiện nhân này dám mạo danh thiếu điện chủ, thật là đại nghịch bất đạo. Vì vậy thuộc hạ muốn băm nhỏ cô ta cho chó ăn, nghiêm trị không tha. Nữ nhân này coi thường Thiên Kiêu Điện, dù có băm nhỏ cho chó ăn cũng không đủ hả giận. Thuộc hạ có một đề nghị, đem cô ta lăng trì xử tử, để cho toàn thiên hạ đều biết đắc tội với Thiên Kiêu Điện, dù là đại tim mạnh cũng sẽ bỏ mạng không toàn thây. Mạo danh, con bé là con gái ta, cũng là thiếu điện chủ của các ngươi. Xin lỗi đại tim mạnh, chúng tôi đến muộn. Diệp Thiên Kiêu, Diệp Vô Song, Diệp Thiên Kiêu, ta thật sự ngu si rồi. Lúc đó ta chém lấy mạng Liễu Sinh kiếm thánh chính là dùng chiêu thức của phụ thân ta. Con gái, để con chịu khổ rồi. Con không khổ. Muội muội con và Hình Thiên Ti đã vì đại hạ mà đổ giọt máu cuối cùng. Chút thương tích này của con đáng là gì? Con yên tâm, có cha ở đây, hôm nay sẽ khiến lũ súc sinh này phải đền tội. Đồ nghịch xúc nhà ngươi lại dám cấu kết với Trấn Nam Vương, âm mưu xoán ngôi quốc chủ, quấy nhiễu cuộc sống yên bình của bá tánh đại hạ, luận tội đáng trảm. Người thân là hoàng tộc đại hạ, câu kết với giặc ngoài, bán đứng tổ quốc, quả thật không xứng làm người đại hạ. Luận tội, đáng bị lột ra nhồi cỏ, treo lên đầu thành, để cho tất cả người đại hạ thấy rõ kết cục của kẻ bán nước. Điện chủ tha mạng, đám giặc đông doanh xâm phạm đại hạ ta, lòng lang dạ sói, đáng chém ngàn lần. Còn có lũ các ngươi bán nước cho địch, càng đáng ghét đến cùng cực.
Lấy mạng các ngươi thôi thì thật quá hời. Người đâu? Đem tay chân của chúng chặt hết cho ta. Nối chân chó vào, để kiếp sau chúng làm chó luôn. Để chúng sống không được, muốn lên đường cũng không xong. Ta phải liều mạng với ngươi. Con gái, từ hôm nay con chính là Thiên Kiêu Điện Chủ. Đại hạ cần được bảo vệ, ta cũng nên quay về rồi. Hôm nay ta là Thiên Kiêu Điện Chủ. Kẻ nào dám xâm phạm Thiên Uy đại hạ, dù sao cũng bị trừng trị. Máu của những bậc tiền bối và những anh linh đã bảo vệ đại hạ sẽ không uổng phí. Diệp Vô Song ta cùng chung chí hướng với họ, nhân dân đại hạ cùng chung chí hướng với họ. Bái kiến điện chủ. Kẻ nào dám xâm phạm Thiên Uy đại hạ, dù sao cũng bị trừng trị.